안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 네. 평안하셨습니까? Mọi người có bình an không ạ? 네. 전도 집회가 끝나고 일주일 지났는데요. Hội thảo Kinh Thánh kết thúc đã được một tuần rồi ạ. 새로 구원받은 분들이 많이 계셔서 Cũng có nhiều người mới nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리 지난 전도 집회 때 못다한 말씀들을 좀 드리겠습니다. Thầy sẽ chia sẻ nối tiếp nội dung mà lần trước chưa có chia sẻ được hết ạ. 예, 잠깐 Chúng ta cùng 기도하겠습니다. cầu nguyện ạ. 저희를 사랑하시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Đức Trời là Cha yêu thương chúng con. 십자가에서 주님의 사랑을 저희들에게 보여주시고 Chúa đã cho chúng con thấy tình yêu thương của Ngài ở trên thập tự giá. 우리의 모든 죄를 합법적으로 다 사해 주신 주님 감사를 드립니다. Và chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã xóa sạch tội lỗi của chúng con một cách hợp pháp hóa. 주님 저희들 마음에 이 복음을 믿고 또 주님께 감사하는 마음 살아갈 수 있도록 Nguyện 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con luôn nhớ đến tin lành này và luôn sống một đời sống cảm tạ. 또 우리에게 영원한 천국을 약속해 주셨습니다. Chúa đã hứa với chúng con về thiên đàng đời đời. 비록 이 땅의 삶은 고되고 어려운 것이 많이 있지만 Mặc dù trong thế gian này thì có nhiều khổ nạn và khó khăn, 주님께서 모든 것을 갚아 주실 때가 온다는 것 저희가 잘 알고 감사를 드립니다. chúng con biết rõ ràng sẽ đến thời điểm mà Chúa báo trả mọi việc và chúng con cảm tạ ơn Chúa. 오늘도 주님의 사랑하시는 주님 자녀들 한 자리에 모였습니다. Chúa ơi, ngày hôm nay những con cái của Chúa là những người yêu thương Chúa đã cùng nhóm lại. 오늘 말씀을 통해서 주님을 알고 주님을 잘 이해할 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho ngày hôm nay mọi người có thể hiểu rõ được lời của Chúa. 우리의 믿음이 날마다 자라갈 수 있도록 Và xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để đức tin của chúng con có thể tăng trưởng mỗi ngày. 또 우리 주변에 많은 영혼들이 있습니다. Và xung quanh chúng con cũng có nhiều linh hồn. 하나님을 알지 못하고 영원한 축복을 알지 못한 채 살아가는 사람들이 많이 있습니다. Có rất nhiều người không biết đến Đức Trời và sự chúc phước đời đời của Đức Trời mà sống. 주님, 그 영혼들을 불쌍히 여기는 마음 저희들에게 허락해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ban cho chúng con tấm lòng thương xót những linh hồn đó. 또 이 하나님의 귀한 복음을 우리가 전할 수 있도록 인도해 Và xin 주시옵소서. Chúa dẫn dắt để cho chúng con có thể truyền giao tin lành quý báu này cho Chúa. 교회가 하는 모든 일 가운데 주님 함께 해주시고 Và nguyện xin Chúa Ngài ở cùng trong mọi công việc của hội thánh. 주님의 뜻대로 교회가 진행될 수 있도록 도와주시기 Và nguyện xin 원합니다. Chúa mà có mọi công việc có thể được tiến hành theo ý muốn của Chúa. 우리 가운데 연약한 지체가 있다면 하나님 특별히 자비와 은혜를 더해 주시고 Nếu như trong chúng con có những người yếu đuối thì nguyện xin Chúa Ngài ban thêm ân điển. 또 육신의 질병을 갖고 있는 형제자매님들 하나님의 치유의 손길로 도와주시기 Và 원합니다. nguyện xin bàn tay chữa trị của Chúa ở cùng với những anh chị em đang đau bệnh về mặt thể xác. 우리가 서로 돌아보고 또 서로에게 관심 갖고 또 서로에게 힘이 될 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể giúp đỡ lẫn nhau, quan tâm lẫn nhau và có thể trở thành sức mạnh cho nhau. 올해 구원받고 교회에 나오시는 형제자매님들이 있습니다. Năm nay cũng có những anh chị em nhận được sự cứu rỗi và đến hội thánh. 교회 안에 심겨져서 뿌리를 내리고 성장될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho anh chị em có thể đầm rễ lớn mạnh ở trong hội thánh. 예수님 이름으로 Và chúng con thành kính cầu 기도드렸습니다. nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 에베소서 Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Ephesos ạ. 에베소서 1장을 보겠습니다. Ephesos đoạn 1 ạ. 에베소서 1장 Ephesos đoạn 1 ạ. 13절입니다. Câu 13. 같이 한번 천천히 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc từ từ với nhau ạ. Trong 그 Ngài, 안에서 anh em 너희도 là người 진리의 đã nghe 말씀, lời chân lý, 곧 đã 너희의 tin lành 구원의 mà anh em 복음을 được 듣고 cứu rỗi. Cùng 그 안에서 trong Ngài, 또한 anh 믿어 em đã tin và được 약속의 đóng ấn 성령으로 bằng Đức 이 Thánh 지심을 Linh như lời 받았으니 hứa. 여기 구원받는 과정에 대해서 여기 잘 기록을 하고 Ở 있습니다. trong này có ghi rõ về cái quá trình nhận được sự cứu rỗi ạ. 믿음은 어디서 난다고 그랬습니까? 로마서 tin. 10장에 보면은 Ở trong sách Roma đoạn 10 có nói đến đức tin đến từ gì ạ? 믿음은 들음에서 나며 Đức tin đến từ những điều người ta nghe, 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암았느니라. mà người ta nghe là khi lời của Đức Thánh Linh giao giảng, đúng không 그래서 ạ? 하나님의 말씀, 이 성경을
듣고 배울 때 Nên khi mà chúng ta nghe và học lời Kinh Thánh 우리에게 믿음이 옵니다. thì đức tin sẽ đến với chúng ta. 여기도 여기 동그라미 쳐야 되는 중요한 단어들이 있죠. Có cái từ quan trọng ở đây mà chúng ta cần phải khoanh tròn lại 네, 여기 복음을 듣고입니다. 복음을 Đó chính 듣고 là cái việc là nghe lời chân lý 그리고 또한 믿어. Và có từ nữa đó là từ tin 네, 성령으로 인치심을 받았으니 Được đóng ấn bởi Đức Thánh Linh. 듣고 믿어 인친 겁니다. Mình nghe, tin và được đóng ấn 인쳤다는 건 도장 찍었다는 얘기죠. Đóng ấn 예, 모든 소유물에 주인이 도장을 찍어요. Trong mọi đồ vật thì được đóng ấn của chủ 네, 그래서 이건 내 물건입니다. 내 이름을 딱 찍거든요. Mình sẽ đóng ấn, đóng tên của mình vào, mang theo ý nghĩa rằng đây là đồ của mình 네, 그 짐승들도 Kể cả động vật 이 소라든지 이런 것도 다 도장 찍혀 있는 거 아십니까? Mọi người có biết là kể cả những con như là con bò người ta cũng đóng ấn không 예, 예, 우리 로마서 1장에 보면은 Ở trong sách Roma đoạn 1 우리 하나님께서도 구원받은 자녀들에게 도장을 찍으셨습니다. Đức Trời cũng đã đóng ấn cho những người đã nhận được sự cứu rỗi là con cái của Đức Trời 구원받은 그리스도인은 그리스도의 것이다라고 돼 있어요. 로마서 1장에 보면. Ở trong sách Roma đoạn 1 cũng đã nói rằng những cơ đốc nhân nhận được sự cứu rỗi là của Đấng Christ 도장을 찍은 거예요. Tức là mình đã được đóng ấn 그리스도인이다. Cơ đốc nhân 그리스도인은 뭡니까? Cơ đốc nhân có nghĩa là gì 네, 그리스도가 안에 살고 있는 사람이다 이런 뜻이에요. Đó là người có Đấng Christ sống ở bên trong 그래서 우리가 그리스도를 항상 함께 모시고 살아가는 것이고 Chúng ta là những người luôn sống và đem theo Đấng Christ 그리스도를 닮아가는 것이고 Và chúng ta trở nên giống với Đấng Christ 그리스도는 예수 그리스도는 우리의 본이 되시고 목표가 되십니다. Và Đấng Christ Giêsu trở thành hình mẫu cũng như mục tiêu của chúng ta. 네. 그래서 첫 번째가 이제 듣는 거예요. Đầu tiên là từ việc mình nghe, 예, 진리의 말씀 곧 nghe lời chân lý 너희의 구원의 복음을 듣고 이랬죠. là tin lành 우리가 한 주간 전도 집회를 통해서 Thông qua một tuần hội thảo kinh thánh 하나님 살아계신 것도 듣고 chúng ta cũng được nghe về sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 또 예수님이 나를 위해서 어떻게 희생해 주셨는지도 다 Chúng ta 들었습니다. cũng đều được nghe được việc Đức Chúa Giêsu đã hy sinh gì vì mình 그 듣고 끝나는 게 Nhưng không 아니고요. phải nghe xong là kết thúc ở đó 이제 내가 해야 될 게 있어요. Bây giờ có cái mà mình phải làm 믿는 겁니다. Đó là tin 또한 믿어 이랬잖아요. Vậy nên ở đây con nói là anh em đã tin. 믿고 안 믿고는 Cái việc mà tin hay không 내 자유예요. Đó là sự tự do của mình 억지로 믿게 할 수 Chứ không phải 없습니다. nào ép mà tin được 그죠? Đúng không 믿음에는 내 선택이 들어가요. Đức tin thì sẽ có sự lựa chọn của mình ở trong 내 đó 의지대로 하는 거예요. Sẽ làm theo ý chí của mình 그래서 어떤 사람은 다 듣고 Nên cũng có người nghe xong hết rồi 안 믿는 사람도 있어요. Nhưng lựa chọn là không tin 아, 나는 안 믿을 거야. Tôi sẽ không tin 나는 시간이 없어. Tôi không có thời gian 나는 아니라고 생각해. Tôi nghĩ là không phải 그거 자기 자유예요. Cái đó là tự do của bản thân 그래서 천국 가고 지옥 가는 것은 Bởi vậy nên cái việc lên thiên đàng hay xuống địa ngục 자기가 정하는 거예요. Cái đó là do bản thân mình quyết định 아마 나중에 그걸 알게 될 Có 겁니다. lẽ rằng sau này mình sẽ biết điều đó 내가 잘못된 선택을 Đó là 했구나. mình đã lựa chọn sai lầm 천국의 문은 열려 있다고 그래요. Thấy bảo rằng cánh cửa của thiên đàng đã được mở ra 열려 있어요. Luôn được mở ra 예수님은 손을 벌리고 계신다고 그래요. Đức Chúa Giêsu thì luôn giang tay chờ đợi 기다리시는 거예요. Ngài luôn chờ đợi 오라. Hay đến 기다리시는 겁니다. Ngài luôn chờ đợi 예. 가면은 Khi mà mình đến đó 예수님 받아주셔요. thì Đức Chúa Giêsu sẽ tiếp nhận 천국은 침노하는 자의 것이다. Thiên đàng thuộc về những người mà chinh phục được nó 침투하는 자의 것이다 이거예요. Là của những người chinh phục 자격이 없는 사람인데 우리가 Chúng ta những người vốn không có tư cách 우리는 태어나면서부터 지금까지 많은 죄를 Từ khi 지었거든요. sinh ra cho đến bây giờ chúng ta đã phạm phải rất nhiều tội 사실은 이 죄를 가지고 천국에 들어갈 수가 없습니다. Trên thực tế đem theo những tội lỗi này thì chúng ta không có thể vào được trong thiên đàng 그 평생 죄를 지었던 십자가 옆에 강도가 Hay như tên cướp đã phạm tội cả đời và bị treo ở trên thập tự giá cạnh Đức Chúa Giêsu 예수님께 부탁했잖아요. Tên cướp này đã nhờ Đức Chúa Giêsu đúng không 예수여 당신의 나라에 임하실 때 나를 생각해 주십시오. Xin Đức Chúa Giêsu khi Ngài vào vương quốc của Ngài rồi thì hãy nhớ đến con 예. 그럼 가고 싶은 거예요. Người này cũng muốn được vào thiên đàng 자격이 없지만 가고 싶은 거예요. Mặc dù không có tư cách nhưng muốn 예수님이 누구나 갈 수 있도록 만들어 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã làm ra cho tất cả mọi người ai cũng có thể vào trong thiên đàng 내가 곧 길이요 진리요 생명이다. Ta là đường đi chân lý và sự sống 예수님이 새롭고 산 길을 열어 주셨어요. Đức Chúa Giêsu đã mở con đường mới là con đường sống 천국 가는 길을 열어 주신 거예요. Chúa đã mở ra con đường đi lên thiên đàng 십자가를 통해서 열어 주신 겁니다. Ngài đã mở qua thông qua thập tự 그래서 giá 이제는 누구든지 Bởi vậy nên bây giờ bất cứ ai 믿기만 하면 chỉ cần tin 누구나 구원받을 수 있고 thì ai cũng có thể nhận được sự cứu rỗi 누구나 천국 갈 수 있고 Ai cũng có thể lên được thiên đàng 누구나
영원한 생명, ai cũng có 영생을 얻을 thể 수 đón 있습니다. nhận được sự sống đời đời. 네, 그 길이 열린 거예요. Con đường đó đã được mở ra. 그래서 믿는 것, 자기가 하는 겁니다. Bởi vậy nên cái việc tin là việc bản thân mình làm ạ. 아, 이게 진짜 사실이구나. Đây thực sự là sự thật. 이건 믿어야지. 사실이면 믿어야 되잖아요. Và 그죠? đã là sự thật thì mình phải tin đúng không ạ? 그러면 어떤 일이 Và sau 벌어지냐? đó thì sẽ có việc gì xảy ra? 약속의 성령으로 인치심을 받습니다. Sẽ nhận được đóng ấn bằng Đức Thánh Linh như lời đã hứa. 14절에 Như câu 14 à. 이는 우리의 기업의 보증이 되사. Đấng ấy là bảo chứng của cơ nghiệp chúng ta. 보증. Là bảo chứng à? 도장 찍혔으면은 Nếu như đã đóng dấu ấn à, 누구의 것인지 아는 것처럼 thì sẽ biết được rằng đây là đồ vật của ai à. 성령이 우리 안에 들어왔을 때 Cũng vậy, khi Thánh Linh đi vào trong chúng ta, 우리가 주님의 것이라는 것을 보증하는 겁니다. đây chính là bảo chứng rằng chúng ta là của Đức Chúa Trời à. 물론 이제 성령님은 Đương nhiên Đức Thánh Linh à, 영이시기 때문에 vì là linh à, 느낌은 없어요. nên chúng ta không có cảm giác cả. 우리 영혼 있는 거 느껴져요? Chúng ta có cảm giác được là mình có linh hồn không ạ? 안 느껴지죠. Mình không cảm nhận được đúng không ạ? 그것처럼 Cũng vậy, 성령이 들어오셔도 kể cả khi mà Thánh Linh đi vào trong mình, 뜨거운 뭐가 들어온 것 같 그런 느낌이 없어요. thì mình không có cái cảm giác giống như là trong cơ thể mình nó trở nên nóng bỏng đâu ạ. 믿음으로 아는 거예요. Cái này là mình nhận biết bằng đức tin à. 성경에서 기록돼 있기 때문에 Vì điều này được ghi chép ở trong Kinh Thánh à. 그래서 우리가 믿음으로 받아들이는 Nên 겁니다. chúng ta tiếp nhận điều đó bằng đức tin à. 성경에 기록된 것은 다 Tất 사실이니까 cả những điều ghi chép ở trong Kinh Thánh đều là sự thật à. 구원받을 때 Nên khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi à, 우리 안에 성령님이 들어오신 게 맞아요. thì đúng là Thánh Linh đi vào trong chúng ta. 그래서 그것이 구원받은 사람의 보증이 되는 겁니다. Và điều đó nó trở thành bảo chứng của người đã nhận được sự cứu rỗi à. 성령님이 우리 안에 들어오셔서 Thánh Linh đi vào trong chúng ta 우리 마음을 바꿔주셔요. và làm thay đổi tấm lòng của chúng ta. 그때 진짜 믿어집니다. Lúc đó mình trở nên thực sự tin à. 이게 내가 의지적으로 막 믿으려고 해서 다 믿어지는 게 아닙니다. Không phải là cái này mình đang theo ý chí quyết tâm phải tin nên là tin hết à. 내가 믿고자 할 때, Khi mà mình muốn tin à, 내가 정말 구원받고자 할 때, khi mà mình thực sự muốn nhận được sự cứu rỗi à, 성령님이 우리 안에 들어오시면서 lúc đó Thánh Linh vừa đi vào trong lòng của mình à, 진짜 이게 의심 없이 싹 믿어져요. và làm biến mất mọi sự nghi hoặc và khiến cho chúng ta tin thực sự à. 그러니까 안 믿으려고 하면은요, Cho nếu như mà mình muốn không tin à, 진짜 안 믿어져요. thì thực sự mình sẽ không tin được à. 성령님이 안 들어오시거든요. Thánh Linh sẽ không đi vào trong người đó à. 그 아주 유명한 그림 중에 Một trong những bức tranh rất nổi tiếng à, 예수님이 문 앞에 서서 문을 두드리는 그런 그림이 있습니다. đó là bức tranh Đức Chúa Giêsu đứng ngoài gõ cửa à. 근데 그 그림의 특징은 Và đặc trưng trên bức tranh đó à, 손잡이가 없다는 거예요. đó là không có tay cầm à. 그건 우리의 마음의 문을 말하는 거죠. Đó là chỉ về cánh cửa tấm lòng của chúng ta. 요한계시록 한번 Chúng ta 보시죠. cùng mở sách Khải Huyền à. 요한계시록 3장입니다. Khải Huyền đoạn 3. 요한계시록 3장. Khải Huyền đoạn 3. Đoạn 3 20절. câu 20 à. 읽어주시죠. Này, ta đứng ngoài cửa mà gõ, nếu ai nghe tiếng ta mà mở cửa cho, thì ta sẽ vào cùng người ấy, ăn bữa tối với người và người với ta. 여기 예수님이 문 밖에 서서 두드리고 계시지 Đức Chúa 않습니까? Giêsu đang đứng ngoài cửa và gõ à. 근데 이거는 마음의 문을 말하는 Nhưng 거예요. ở đây là nói về cánh cửa tấm lòng à. 마음의 문을 열 수 있는 사람은 누구밖에 없습니까? Người mà có thể mở được cánh cửa tấm lòng này là duy nhất ai à? 나밖에 없는 거예요. Chỉ có duy nhất mình thôi à. 내가 이 하나님의 말씀이 사실이라는 것을 깨달으면 마음을 열게 되거든요. Khi mà mình đón nhận, quyết tâm tin và tiếp nhận thì lúc này cánh cửa tấm lòng của mình sẽ mở ra. 그러면 진짜 주님이 들어오시고 Thì lúc 성령이 này 들어오시고 Chúa Đức Thánh Linh sẽ thực sự đi vào trong lòng mình à. 이게 Và 믿어진다니까요. mình trở nên tin à. 그래서 마음을 여는 것이 필요하고 Bởi vậy nên mình cần có cái trạng thái là mở tấm lòng à. 마음을 닫고 있으면 아무것도 안 Nếu 믿어져요. như mà mình đóng cửa tấm lòng tại thì không có thể nào mà tin được à. 요즘에 비가 많이 내립니다. 그죠? Dạo gần đây thì mưa nhiều đúng không ạ? 그래서 이 아무리 큰 대야가 있어도 Cho dù chúng ta có một cái chậu lớn như thế nào đi nữa 비가 많이 내리니까 금방 물이 찰 거 아니에요. thì mưa lớn chỉ một lúc thôi nó sẽ đầy đúng không ạ? 엎어놓으면 Nhưng nếu như chúng ta úp cái chậu lại 물이 안 들어가요. thì nước nó sẽ không vào trong được ạ. 우리 아무리 많은 증거들이 있어도요. Cho dù có nhiều chứng cứ như thế nào đi nữa, 성경 하나님이 살아계신다는 증거가 있어도 cho dù có nhiều chứng cứ là Đức Trời tồn tại như thế nào trong Kinh Thánh đi nữa, 내가 안 믿어 이러고 nhưng mà nếu 들으면요. như mà mình cứ nghe trong trạng thái là tuyệt đối tôi sẽ không tin 진짜 안 믿어져요. thì mình sẽ không tin 전혀 깨달아지는 게 없어요. không có cái điều gì mình nhận biết được 지식으로 아는 게 아니고요. Cái này không phải mình nhận thức bằng tri thức 성령님의 도우심이 있어야 돼요. mà phải có sự giúp đỡ của Đức Thánh Linh 그래서 성령이 진짜 Bởi vậy nên 들어와서 thực sự Thánh Linh đi vào trong 우리를 변화시킵니다. làm cho chúng ta thay đổi
구원받으면요 반드시 변화가 있어요. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi nhất định sẽ có sự thay đổi. 생각이 바뀝니다. Suy nghĩ của mình sẽ thay đổi. 또 소망이 Niềm 바뀝니다. hy vọng của mình cũng thay đổi. 또 우리의 그 마음이 점점 착해지고 Tấm lòng của mình sẽ dần dần trở nên hiền lành. 양심이 밝아지고 Lương tâm sẽ trở nên trong sáng. 인생의 목적이 바뀌어요. Mục tiêu đời sống của mình sẽ thay đổi. 뭐가 중요할까? 뭐가 정말 중요할지 생각이 바뀌어 버립니다. Suy nghĩ điều gì là quan trọng nó sẽ trở nên thay đổi. 그걸 내 스스로 하는 게 아니에요. Cái đó không phải là tự mình làm được. 종교에 빠져서 그래 바뀌는 게 Và 아닙니다. cũng không phải vì mình đắm chìm vào trong tôn giáo mà cái đó thay đổi. 종교에 빠진 사람들하고 giữa những người 그리스도인하고는 완전히 달라요. giữa những người mà đắm chìm vào trong tôn giáo và cơ đốc nhân là hai cái hoàn toàn khác nhau. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 이 요한계시록 1장 5절에 보면은 Ở trong sách Khải Huyền đoạn 1 câu 5 우리를 사랑하사 그의 피로 우리 죄에서 우리를 해방하시고 Đấng yêu thương chúng ta đã lấy huyết mình giải thoát chúng ta khỏi tội lỗi. 이 성경의 모든 핵심 주제는 복음입니다. 복음. Nội dung chủ yếu trọng tâm của mọi lời trong Kinh Thánh đó là tin lành. 그래서 이 성경을 구원받기 전에 성경을 보면 무슨 말인지 잘 이해가 안 Bởi 되거든요. vậy nên trước khi mà nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta nhìn vào lời Kinh Thánh chúng ta không hiểu được ạ. 근데 구원받은 이후에 성경을 쭉 보면은 Nhưng sau khi nhận được sự cứu rỗi và chúng ta đọc Kinh Thánh 거기서 복음에 대한 말씀을 계속 발견할 수 chúng 있어요. ta liên tục phát hiện được những lời về tin lành. 야, 여기도 예수님의 피가 있구나. Ở trong này cũng có huyết của Đức Chúa Giêsu này. 예수님의 은혜가 있구나. Ở trong này có ân điển của Đức Chúa Giêsu 우리가 này. 구원받았다는 사실이 여기도 기록돼 Ở 있구나. trong này cũng ghi chép về sự thật rằng chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi này. 그 복음의 말씀을 발견할 때마다 Và mỗi khi mà mình phát hiện được lời về tin lành này 우리 마음에 안심이 되고 tấm lòng của chúng ta lại được an tâm 기쁨과 감사가 찾아오고 lại có niềm vui và sự cảm tạ. 야, 내가 정말 구원받은 Mình 사람이구나. thực sự là người đã nhận được sự cứu rỗi. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그래서 하나님의 말씀을 믿고 Bởi vậy nên khi mà mình tin vào lời của Đức Trời, 우리가 가는 거예요, 천국에. chúng ta lên được thiên đàng. 약속의 말씀이잖아요. Và đây là lời đã hứa. 주의 약속의 말씀을 내가 믿고 Từ ngày chúng ta tin vào lời hứa của Đức Trời 주만 믿으면 구원을 얻으리라. chỉ cần tin Chúa thì nhận được sự cứu rỗi. 할렐루야, 할렐루야. Hallelujah, hallelujah. 내가 주 예수를 믿어 Ngày tôi tin Chúa Giêsu, 그의 흘리신 피로 내 죄 사함 bởi 받았네. huyết của Chúa Giêsu đó tôi đổ mà tôi đã được xóa tội. 찬양이잖아요, 그죠? Chẳng phải đây là bài hát thánh ca đúng không ạ? 약속의 말씀을 믿는 게 믿음이에요. Việc tin mà lời đã hứa ở đó chính là đức tin. 자, 이 사람이 비행기 타러 가죠. Nhưng người này thì đang đi lên máy bay. 손에 뭐가 들려 있습니까? Trên tay người này có cái gì đây ạ? 비행기 표. Đây là vé máy bay à? 비행기 탈 때 비행기 표를 여러 번 검사합니다. Khi mà đi máy bay người ta sẽ kiểm tra vé máy bay mấy lần ạ? 왜 이상한 사람 타면 안 되니까요. Tại vì sao ạ? Tại vì sợ là người kỳ lạ, người lên máy bay à? 예, 이 비행기 표를 믿고 Tin vào vé máy bay này à? 비행기 타는 거예요. Mình tin vào vé máy bay này mà đi máy bay à? 여기에 약속이 들어 있거든요. Ở trong này thì có lời hứa. 여기 돈을 지불했다고 하는 영수증이에요. Đây chính là cái hóa đơn rằng tiền đã được trả cho vé này à? 내가 탈 수 있다고 약속된 그 증거입니다, 이게. Đây chính là chứng cứ rằng mình có thể có tư cách lên máy bay à? 우리도 이 말씀을 붙잡고 천국에 가는 겁니다. Chúng ta cũng lên thiên đàng bởi việc nắm giữ vào lời hứa của 우리 Chúa. 모든 죄가 사해졌다는 약속이 여기 다 들어 있어요. Ở trong này có mọi lời hứa về việc mọi tội lỗi của chúng ta đã được tha. 그렇죠? Đúng không ạ? 믿음을 가지고 가는 거예요. Mình mang theo đức tin về điều này mà lên thiên đàng ạ. 같이 읽어 보시죠. Chúng ta cùng đọc câu này ạ. Để 주의 dân Ngài nhờ sự 백성에게 tha 그 tội 죄 và biết 사함으로 sự tội lỗi. 말미암는 구원을 알게 하리니. 자, 구원은 죄에서 구원받는 거죠. Sự cứu rỗi là nhận được sự cứu rỗi khỏi tội lỗi đúng không ạ? 쉬운 말로 구원을 쉬운 말로 하면 죄 사함입니다. Sự cứu rỗi nói một cách dễ hiểu thì đó là sự tha tội ạ. 죄 사함이라는 건 죄의 용서다라는 거예요. Sự 용서. tha tội, sự xóa tội ạ. 용서. Thoá tội. 우리 죄를 어떻게 없앨까요? Tội lỗi của chúng ta làm thế nào có thể làm biến mất đây ạ? 죄를 없앨 수가 없어요. Mình không thể tự làm biến mất tội lỗi à? 어떤 사람은 야, 이제 착하게 살아야죠. Có người thì nói rằng từ giờ mình phải sống hiền lành, 이제 열심히 Bây 교회 giờ- 다니면서 살아야죠. phải vừa đi hội thánh chăm chỉ mà vừa sống. 그거 좋은 겁니다. Đó là điều tốt à? 그런데 그걸로 죄를 없앨 수는 없잖아요. Nhưng không phải bởi điều đó mà có thể xóa bỏ được tội lỗi à? 죄는 죄예요. Tội lỗi là tội lỗi à? 내가 사람에게 죄를 범해도 Kể cả mình phạm tội với con người à? 그 죄는 하나님 앞에 다 올라갑니다. Tội lỗi đó cũng đều đi lên với Đức Chúa Trời à? 내가 사람에게 나쁜 말을 했다고 해서 Hay mình- 사과했습니다. Hay mình nói xấu, nói không tốt về người khác và mình đã xin lỗi người đấy à? 용서받았습니다. Mình đã được người đó tha thứ à? 그런데 그 죄가 없어진 게 Nhưng không 아니에요. phải là tội lỗi đó đã biến mất à? 하나님 앞에 올라간다니까. Mọi tội lỗi của mình đã đều được trình dâng lên Đức Chúa Trời à? 그건 또 따로 하나님 앞에서 해결을 해야 Và 돼요. cái đó là cái vấn đề riêng mình phải giải quyết trước Đức Chúa Trời 그 à? 사람이 어떻게 그 죄를 해결하겠어요? Nhưng mà làm sao mà con người có thể giải quyết được tội lỗi đó đây ạ? 법대로 해야 됩니다. 법대로. Phải giải quyết mọi thứ theo luật à? 네, 이런 법이 있어요. Có luật như thế này à? 이란에 Ở Iran à? 이란 어머니의 용서.
Sự tha thứ của người mẹ Iran. 아들을 살해한 그 살인범을 사형 직전에 막았다는 거죠. Ngăn thi hành án tử hình kẻ sát hại con trai ngay trước giờ hành quyết. 예, 이란 법은 좀 무서워요. Luật của Iran rất là đáng sợ à. 그래서 이제 뭐 물건 훔쳐가면 뭐 팔도 자르고 그러잖아요. Họ trộm đồ thôi cũng bị chặt tay à. 예, 사람 죽이면은요, Nếu như mà giết người à 예, 사형. thì sẽ bị tử hình à. 예, 그런데 어떤 법이 있냐면, Nhưng họ có luật gì à? 요 이제 이 사람이 죽은 아들의 어머니예요. Đây là người mẹ của người con trai đã chết à? 지금 사람을 죽였으니까 교수형을 준비하고 있습니다. Vì người kia đã giết người nên là người này đang đứng để thi hành án tử à? 그런데 유족 Nhưng mà 죽은 gia đình 사람의 của người 가족이 quá cố à? 뺨을 탁 때리면은 Nếu như mà tát một cái mạnh vào mặt của cái tên sát nhân kia 그게 용서했다라는 표시예요. 용서. thì đó chính là dấu của việc tha thứ à? 용서했다. Đó chính là dấu rằng tôi đã tha thứ. 살인범의 어머니, Đây là mẹ của kẻ sát nhân à? 예, 또 유족 Đây là mẹ của gia đình quá cố à? 다 울고 있죠. Cả hai đều khóc đúng không ạ? 용서한 거예요. Nghĩa là người này đã tha thứ à? 그러니까 법대로 하면은 마땅히 죽어야 되지만 Nếu như mà theo luật thì người này đáng ra phải chết à? 이 이란의 법에는요, Nhưng mà theo luật của Iran à? 용서할 수 있다라는 법이 있어요. Đó là có luật có thể tha thứ à? 그 용서를 받은 거예요. Người này đã nhận được sự tha thứ à? 자, 한국에서도 이런 일이 있었습니다. Ở bên Hàn Quốc cũng đã có chuyện như thế này à? 예. 이 김현이라고 하는 사람이 Một người tên là Kim Hyun Hee à? 북한 사람이에요. Là một người Bắc Hàn à? 근데 이제 남한에 몰래 이렇게 내려와서 Nhưng mà người này đã lén lút xuống Nam Hàn 비행기에 몰래 탔어요. và đã lén lút lên máy bay à? 그래가지고 비행기를 폭파시켰네, Và 공중에서. người này đã đánh bom làm nổ máy bay ở trên không à? 아, 몰래 탄 건 아닌가 보네. Có vẻ 본인 là 살았으니까. có vẻ như 비행기를 폭파시켰어. nói chung là người này thì đã làm nổ máy bay à? 그래서 이제 많은 사람 죽었어요. Nên đã khiến cho nhiều người thiệt mạng à? 269명이 죽었어요. 269 người đã chết à? 그 사형 판결을 받았죠. Người này đã nhận án tử hình à? 이 사람입니다. Chính là người này à? 근데 이 사람이 Nhưng mà người này à? 특별 사면을 받았습니다. Đã nhận được thư ân xá đặc biệt à? 이 대통령, 한국에서 대통령은 Tổng thống của Hàn Quốc à? 특별히 죄를 사해해 줄 수 있는 권한이 있거든요. Có quyền hạn tha thứ tội lỗi đặc biệt à? 예, 그 법적으로 그러면 효력이 있는 Điều 겁니다. đó có hiệu lực về mặt pháp luật à? 그래서 용서받았어요. Bởi vậy nên người này đã được tha thứ à? 그 지금도 살아 Và bây giờ 있단 người 말이에요. này vẫn đang được sống à? 그러니까 이런 일이 세상에도 있는 겁니다. Trên thế gian cũng có những chuyện như thế này à? 이 하나님도 우리를 용서해 주신 거예요. Đức Chúa Trời cũng đã tha thứ cho chúng ta. 하나님도 법대로 우리 죄를 합법적으로 해결해 Đức Chúa 주셨어요. Trời cũng đã giải quyết tội lỗi của chúng ta một cách hợp pháp hóa theo luật pháp à? 죄의 삭은 사망이라고 했습니다. Chúa đã nói vì tiền công của tội lỗi là sự chết à? 그런데 또 하나의 법을 만들어 Nhưng mà Chúa 주셨어요. đã làm ra một luật nữa à? 그건 대속법이라는 법이에요. Đó là luật chuộc thay à? 대신 죽어도 된다는 겁니다. Đó là luật có thể chết thay à? 예. 그 법대로 예수님이 대신 죽으신 거예요. Theo như luật đó thì Đức Chúa Giêsu đã chết thay chúng ta. 지난주에 우리 쌍둥이 형제의 얘기를 들려드렸잖아요. Giống như tuần trước thầy đã chia sẻ câu chuyện của hai anh em song sinh đúng không ạ? 예. 중국에 쌍둥이 있었는데 Ở bên Trung Quốc có hai anh em song sinh à? 동생이 사람을 죽였단 말이에요. Người em thì đã giết người đúng không ạ? 그런데 그 형이 대신 감옥에 Nhưng mà 갔잖아요. người anh đã đi vào tù thay đúng không ạ? 동생을 위해서. Để vì em trai à? 그리고 바로 사형 판결을 받고 죽었습니다. Và rồi anh trai bị tuyên án tử hình luôn và chết à? 동생이 살았어요. Người em thì đã được sống à? 대신 죽은 거예요. Vì anh trai đã chết thay à? 그죠? Đúng không ạ? 이 대신 죽은 그 사랑이 성경에는 계속 반복적으로 Ở 나와요. trong sách Kinh Thánh thì liên tục đề cập đến tình yêu thương chết thay cho tội lỗi của mình ạ. 자, 이스라엘 백성은요. Dân Israel 7월 10일에 vào ngày mùng 7 tháng 7 ạ, 이 소를 잡고 양을 잡습니다. họ sẽ bắt chiên hoặc bò ạ. 이게 대속죄일이라고 하는 건데 Đây là luật chuộc tội ạ. 민족의 죄를 대신해서 양을 죽이는 거예요. Họ sẽ bắt một con chiên để chết thay cho tội lỗi của dân chúng ạ. 예. 지금도 이스라엘 사람들은요. Bây giờ những người Israel 이 속죄일 행사를 합니다. họ vẫn làm tế lễ chuộc tội ạ. 이 베트남에도 이스라엘 사람들 많더라고요. Ở Việt Nam thì thấy cũng có nhiều người Israel 여행 오시는 분들 많더라고요. là có nhiều người Israel đến du lịch ạ. 예. 제가 다낭에 가면은 주로 이렇게 비행기 타면은 Khi mà thầy đi Đà Nẵng đi bằng máy bay 이스라엘 사람들은 많이 있어요. cũng thấy nhiều người Do Thái những người Israel 물어보니까 지금도 한대요. hỏi họ gì họ nói là bây giờ vẫn làm lễ này 여기 레위기서에 보면은 Ở trong sách Lê Vi Ký có nói 자, 이 만일 평민의 하나가 여호와의 금령 중 하나라도 부지 중에 범하여 허물이 있었다가 그
그 범한 죄의 깨우침을 받거든. Nếu một người thường dân vô ý phạm một trong các điều răn của Đức Giê-hô-va, làm điều không được phép làm để đã phạm tội, thì khi người ấy nhận biết tội mình đã phạm, 자, 이 사람이 이제 근심이 생겼죠, 얼굴에. nhìn trên khuôn mặt người này thấy toàn âu lo đúng không ạ? 네. 왜냐면 죄가 너무 많은 거예요. Tại vì người này có nhiều tội à? 예, 음욕도 품었죠. Cũng có lòng gian dâm, 또 싸웠죠. cũng đã tranh cãi đánh 또 nhau, 남의 물건도 cũng 뺏었습니다. đã lấy đồ của người khác. 야, 여러 죄들이 이제 생각이 났어요. Người này đã nhớ về nhiều tội lỗi của mình à? 야, 이제 심판을 받겠구나. Và biết được rằng bây giờ mình sẽ bị phán xét. 이 죄를 어떻게 하나 Vậy 고민하고 있습니다. thì phải làm thế nào với tội lỗi này đây? 그래서 흠없는 재물을 끌고 옵니다. Vậy thì người này ạ phải đem một con động vật không tì vết đến à? 예. 그리고 그 속죄제 희생의 머리에 안수했어요. 안수. Rồi sau đó đặt tay trên sinh tế hy sinh chuộc tội cho mình à? 안수한다는 거는 이제 죄를 전가시킨다는 거예요. Đặt tay lên con động vật có nghĩa là chuyển đổi tội lỗi của mình sang con động vật à? 죄의 삭은 사망이죠. Vì tiền công của tội lỗi là sự chết đúng không ạ? 죄의 삭은 사망이니까 죽여야 돼요. Vì tiền công của tội lỗi là sự chết nên phải giết à? 근데 죄가 넘어갔잖아요. Nhưng mà tội lỗi đã được chuyển qua con động vật à? 그러니까 누굴 죽여야 됩니까? Bởi vậy nên bây giờ phải giết ai à? 예. 원래 내 죄인데 Vốn dĩ đây là tội lỗi của mình à? 이 죄를 이렇게 안수해서 Nhưng mà 넘겼잖아요. nhưng mà vì đặt tay mà tội lỗi của mình đã chuyển qua con động vật à? 그러니까 Vì thế đây là 짐승을 죽이는 거예요. động vật và đã bị giết à? 그래서 그 피를 받습니다. Người ta sẽ nhận máu đó, hứng máu đó à? 그래서 제사를 지내는 거거든요. Rồi sau đó làm tế lễ à? 이게 속죄 제사, Đây gọi là tế lễ chuộc tội à? 피 제사, Đây là tế lễ máu à? 또 대속 제사라고 하는 거예요. Hay còn gọi là tế lễ chuộc tội à? 이게 이스라엘 민족이 제사 지냈던 그 성막입니다. Đây chính là đền tạm mà nơi người dân Israel làm tế lễ chuộc tội à? 입구가 하나예요. Lối vào chỉ có một thôi à? 입구는 10m 정도, 9m 정도 됩니다. Lối vào thì có độ rộng khoảng 9 đến 10 mét à? 입구는 동쪽에 있습니다. Lối vào là nằm ở hướng đông à? 자, 이 동서남북 다 의미가 있거든요. Đông Tây Nam Bắc đều có ý nghĩa cả. 북쪽은 주로 하나님을 의미하는 방향이에요. Phía Bắc thì luôn là hướng chỉ về Đức Chúa Trời à? 거기 이제 저기 헐몬산이죠. 헐몬산이. Ở đó thì có 있잖아요. núi 저쪽에. Hẹt Môn ở phía Bắc à? 하나님을 의미하는 산이죠. Là núi chỉ tượng trưng về Đức Chúa Trời à? 동쪽은 Còn phía đông à? 예수님이 재림하실 때 동편에 오십니다. Đức Chúa Giêsu lúc Ngài tái lâm ạ thì Ngài sẽ đến ở phía đông à? 예루살렘 동편에 Ở phía đông của Jerusalem 그 왕의 문이 있어요. có cánh cửa của vua. 지금 닫아놨습니다. Bây giờ họ đang đóng à? 예수님이 재림하시면 그 문을 통해서 들어온다 이거예요. Bởi vì khi Đức Chúa Giêsu đến thì Ngài sẽ đi qua cửa đó à? 그러니까 동편은 예수님을 의미하는데 Phía đông là chỉ ý nghĩa về Đức Chúa Giêsu 이 à? 성막의 문은 항상 동편으로 내는 거예요. Cánh cửa của đền tạm luôn được hướng về phía đông à? 그래서 오직 구원은요 예수 그리스도를 통해서만 구원받을 수 있어요. Bởi vậy nên sự cứu rỗi luôn là phải thông qua Đấng Christ Giêsu mới nhận được sự cứu rỗi à? 다른 방법은 없습니다. Không có phương pháp khác à? 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 주시지 않으셨다 이 말이에요. Chúa đã nói là không có ban cho danh nào khác ngoài danh Đức Trời để cho nhân loại nhận được sự cứu rỗi à? 그리고 문을 왜 이렇게 넓게 Và 열었습니까? tại sao cánh cửa này lại được làm ra rộng như vậy à? 모든 사람이 들어올 수 있도록 Đó là để cho tất cả mọi người đều có thể đi 문이 vào à? 넓게 열려져 있어요. Nên mới cánh cửa mới được mở rộng ra như vậy à? 그래서 이 재물을 Lễ vật 가져가서 người ta sẽ đem đến đây à? 예, 여기서 잡는 겁니다. 여기서 Sao người ta bắt thịt nó ở đây à? 죽이는 겁니다. Giết nó ở đây à? 그리고 번제단에다가 태워서 Sau đó dâng lên bàn tế lễ thiêu à? 죄를 만들고 Và thiêu à? 그리고 피는 받아서 Người ta sẽ lấy máu, hứng máu 여기 성소에 들어갑니다. đi vào trong nơi thánh à? 이 성소는요 Nơi thánh này à? 하나님을 만나는 곳이에요. Là nơi mà gặp Đức Chúa Trời à? 그래서 제사장이 피를 받아서 Thầy tế lễ sẽ cầm theo máu này 이 성소에 들어가서 đi vào trong đền thánh. 특별히 이 장소를 지성소라고 합니다. 지성소. Và đặc biệt ở trong nơi thánh này thì có nơi chí thánh à? 여기 보면 이 속죄소가 있어요. 속죄소. Và ở trên đây thì có hòm giao ước à? 여기가 시은자라고 하는 곳인데 Ở đây là hòm giao ước à? 은혜를 받는 자리다 이런 뜻입니다. Và bên phía trên là có nắp thiên, 여기에다가 có nghĩa là 은혜를 받는 자리다. vị trí nhận ân điển à? 네, 여기다가 이제 받은 그 제물의 피를 뿌려요. Và lúc này thầy tế lễ sẽ đem theo máu của sinh tế vẩy trên nắp thiên à? 예. 그러면 하나님이 그 피를 보고 Và Đức Chúa Trời sẽ nhìn vào máu đó 아, 생명이 지불됐다 이렇게 여기는 겁니다. và xem rằng là sinh mạng đã được trả giá. 아, 대신 죽었구나. Sinh mạng đã được chết. 죄를 가지고 왔는데 Họ mang theo tội lỗi đến à? 예, 이 죄 때문에 Và vì tội lỗi này, 생명이 희생됐구나. một sinh mạng đã phải chết. 죄의 삭시 지불됐구나. Tiền giá trả cho tội lỗi đã được trả. 그
그렇게 여기는 거예요. Đức Chúa Trời sẽ xem như vậy à? 그래서 육체의 생명은 피에 있음이라. Vì chính huyết là sinh mạng nên mới chuộc tội được. 내가 이 피를 너희에게 주어 단에 뿌려 너희 생명을 위하여 속하게 하였나니 Vì sinh mạng của xác thịt ở trong huyết và ta đã ban huyết cho các con rải trên bàn thờ để làm tế lễ chuộc tội linh hồn các con. 생명이 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. Vì chính huyết là sinh mạng nên mới chuộc tội được. 예, 마지막 부분만 같이 읽어볼까요? 빨간색 Chúng ta 부분만. đọc cái phần câu màu đỏ này với nhau ạ. 생명이 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. 이게 대속법이에요. 하나님 만드신 법입니다. 법. Đây chính là luật chuộc thay, luật mà Đức Trời đã làm ra. 하나님은 우리 죄를 정말 용서해주고 싶고 해결해주고 싶어요. Đức Trời thực sự muốn giải quyết và tha thứ tội lỗi cho chúng ta. 그런데 하나님이 세우신 법이 있잖아요. Nhưng mà chẳng phải cũng có luật mà Đức Trời đã xây dựng hay sao ạ? 그러니까 그 법을 무시하면 안 된다. Đức Trời cũng không được coi thường cái luật mà mình đã làm ra. 재판관이 있습니다. Có quan tòa. 범인이 들어오면요. Và nếu như mà tội phạm đi vào ạ, 재판관의 판단에 따라서 감옥에 들어갈 수도 있고 풀려날 수도 있어요. tùy thuộc vào phán quyết của quan tòa mà tội nhân có thể được thả hoặc có thể bị nhốt vào tù 예. ạ. 근데 재판관은 마음대로 하는 게 Nhưng mà 아니에요. quan tòa không phải là có thể phán xét theo tùy ý mình ạ, 법대로 해야 돼요. mà phải 법대로. phán xét theo luật ạ. 예? 마음대로 하면 안 되죠. Không được tùy ý mình ạ. 하루는 Có một ngày ạ, 재판관이 재판을 하는데 quan tòa phân xử ạ. 그 재판관의 아들이 죄인으로 들어왔다고 Và ngày hôm 해보죠. đấy ạ, giả sử xem là con trai của quan tòa là tội phạm đi vào ạ. 그 죄인이 이야기합니다. Và tội phạm này có nói ạ, 아버지 저예요 저. bố ơi bố, con đây, con đây. 저 감옥에 보낼 거예요? Bố định cho con vào tù ạ? 아 왜 너 여기 와 있냐? Xong bố có thể nói là sao con lại ở đây? 야 네가 감옥 가면 안 되지. Con mà vào tù thì không được. 무조건 무죄. Con vô tội, vô điều kiện, 무죄. vô tội. 아들이니까 무죄. Vì là con trai nên là vô tội. 그렇게 하면 돼요? Quan tòa như có thể xử như vậy không ạ? 안 되죠. Không được đúng không ạ? 법을 무시한 거잖아요, 그죠? Nếu như vậy thì là quan tòa đang coi thường luật pháp ạ? 아무리 재판관이라도 Cho dù là một quan tòa đi nữa ạ, 법을 무시해서는 안 되는 겁니다. nhưng mà không được coi thường luật pháp ạ? 그건 재판관의 자격이 없는 거죠. Nếu mà coi thường thì đó không có tư cách làm quan tòa. 자기 아들이라도 Cho dù là con trai mình là tội phạm đi nữa ạ, 법대로 처리해야 돼. nhưng đã là tội phạm thì phải xử lý theo luật ạ. 네가 이런 죄를 범했으니 Vì anh đã phạm những tội này 감옥에 몇 년 nên là anh phải đi vào tù mấy năm, 아니면 벌금 hoặc là tiền 얼마? phạt bao nhiêu 판결을 해줘야 돼요. sẽ phải đưa ra phán quyết ạ. 그리고 그냥 버려두는 것이 아니고 Và không phải là cứ bỏ như vậy không ạ. 이제 아버지로서 Và bây giờ với tư cách là một người cha, 아들을 만나러 가는 겁니다. lúc này cha đi gặp con trai của mình à? 너가 왜 이런 죄를 범했니? Sao con lại phạm những cái tội như thế này? 위로도 해주고 Cũng an ủi con trai à? 조금만 기다려라. Và con đợi cha một chút, 아버지가 꺼내줄게. cha sẽ cố gắng cứu con ra. 그래서 이 벌금을 마련해서 Rồi sau đó là cha gom tiền phạt lại 갚아주는 거예요. và trả thay cái tiền phạt cho con 그러면 trai. 나올 수 있거든. Nếu vậy thì con trai có thể được ra. 하나님 그렇게 하신 겁니다. Đức Trời đã làm như vậy à? 하나님이요 말로 우리를 하나님도 그냥 말만 해서 우리를 구원해 주실 수가 없어요. Đức Trời không thể cứ cứu vớt chúng ta chỉ bằng lời nói không à? 예, 그러면 법이 무너지잖아요. Nếu vậy thì luật pháp của Đức Trời sẽ bị sụp đổ à? 그러면 하나님 자격을 잃어버려요. Và nếu vậy thì Đức Trời sẽ đánh mất đi tư cách của Đức Chúa Trời 그래서 à? 하나님이 Bởi vậy đây là 법대로 합법적으로 Đức Trời à 법적인 문제를 다 해결해 주신 거예요. đã giải quyết vấn đề tội lỗi của chúng ta một cách hợp pháp hóa về mặt luật pháp à? 피가 죄를 속하는 겁니다. Chính huyết đã chuộc tội à? 그래서 범한 죄를 깨우치거든 Khi mà nhận biết tội lỗi của mình ăn năn à? 범한 이 죄를 깨달으면 Khi mà nhận biết về tội lỗi của mình à? 재물을 가져갑니다. Thì người đó sẽ đem sinh tế đến à? 또 재물 위에 안수하고 Rồi đặt tay trên đầu con động vật. 그리고 죄의 삭은 사망이니까 피를 흘려서 Và vì tiền công của tội lỗi là sự chết thì nó sẽ phải đổ huyết à? 이 피를 하나님 앞에 가져가는 거예요. Người ta sẽ phải đem huyết này đến trước Đức Chúa Trời à? 하나님과 직접 소통하는 사람이 제사장이니까 Người mà trực tiếp giao thiệp với Đức Chúa Trời là thầy tế lễ à? 제사장이 이 피를 뿌려서 하나님께 보여드립니다. Thầy tế lễ sẽ vẩy máu này trên nắp thi ân và cho Đức Chúa Trời thấy à? 이 사람의 죄에 대한 대가입니다. Đây là giá cho tội lỗi của người này à? 그래서 피가 죄를 속하는 겁니다. Và chỉ vì vậy mà chính huyết đã chuộc tội à? 이게 대속법이라는 거예요. Đây là luật 대속법. chuộc thay à? 대신 Luật chuộc 죽는 tội à? Là chết thay à? 히브리서 10장을 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Hebrew đoạn 10 à? 히브리서 10장 Hebrew đoạn 10 1절 câu 1 à? 히브리서 10장 1절입니다. Hebrew đoạn 10 câu 1 à?
율법은 장차 오는 좋은 일의 그림자요 참 형상이 아니므로 해마다 늘 드리는 바 같은 제사로는 나오는 자들을 언제든지 온전케 할 수 없느니라. Vì luật pháp chỉ là bóng của những điều tốt đẹp đến sau, chứ không phải là hình thật của sự vật. Cho nên, những người đến gần Đức Chúa Trời không bao giờ toàn hảo, nhờ các sinh tế được dâng liên tục năm này qua năm khác. 여기 율법 나옵니다. Ở trong này còn nói đến luật pháp à? 네, 율법이 의미하는 것은 여러 가지 의미가 있어요. Luật pháp thì có ý nghĩa về nhiều cái à? 네, 성경에서 율법이라는 단어가 나올 때 Ở trong sách Kinh Thánh khi mà xuất hiện từ luật pháp à? 이게 성경을 의미하는 경우도 Cũng 있고 có trường hợp là ý nghĩa về Kinh Thánh à? 또 십계명을 의미하는 경우도 Cũng 있고 có trường hợp là ý nghĩa về 10 điều gian à? 혹은 이제 민법, 사람과의 관계 속에서 하나님이 정해주신 법들이 있잖아요. Hay là những cái luật dân sự mà Đức Trời đặt ra cho với con người với nhau à? 예, 그리고 제사법을 의미할 수도 있고 Và cũng có thể là chỉ về luật về luật dâng tế lễ à? 여기는 그 내용을 보니까 Nhìn vào nội dung ở đây à? 제사 얘기가 나오잖아요. Ở trong này có nói đến việc dâng tế lễ à? 그러니까 제사법, 대속법, Đây là luật dâng tế lễ, luật chuộc 속죄 thay à? 제사를 말하는 거예요. Đây là đang nói về tế lễ chuộc tội à? 율법은 Luật pháp à? 사람을 온전케 할 수 없다는 거예요. Không có thể làm cho con người trở nên trọn vẹn được à? 그런데 왜 해마다 이 제사를 지내느냐? Nhưng mà tại sao người ta vẫn cứ làm cái tế lễ này mỗi năm à? 이거는 그림자다, 그림자. Đó chính là hình bóng thôi à? 그림자 있죠, 그림자. Có hình bóng à? Bóng à? 그림자, 이 강아지 그림자가 있습니다. Đây chính là cái bóng của con chó à? 그림자는 뭘 가리켜요? Cái bóng là chỉ về cái gì à? 실체가 있습니다. Là chỉ về vật thật à? 이게 진짜라는 게 Đây mới 진짜. là thật à? 제사법은 Cái luật chuộc thay à? 그림자예요, 그림자. Đó là cái bóng à? 제사법이 의미하는 것이 있는 겁니다. 가리키는 것이 있는 겁니다. Có cái luật, có cái mà luật dâng tế lễ ý nghĩa về đây ạ. 예. 여기 4절에 보시면 Như ở trong câu 4 à. 이는 황소와 염소의 피가 능히 죄를 없이 하지 못함이라. Vì máu của bò đực và dê đực không thể cất tội lỗi đi được. 예, 이 말이 맞죠? Câu này là đúng đúng à? 사람이 죄를 지었는데 Con người thì đã phạm tội à? 예, 짐승을 죽인다고 Không phải là vì giết động vật à? 사람의 죄가 해결됩니까? Mà tội lỗi của con người được tha à? 그 양심상은 그게 안 되잖아요. Bằng lương tâm mình thấy nó không được đúng không ạ? 그러면 안 된다고 생각이 들잖아요. Thì 그죠? mình có suy nghĩ là không được đúng không ạ? 이거는 그림자다 Ở 이거예요. đây chỉ là hình bóng thôi 예, à? 진짜 그렇게 그 사람의 죄를 해결할 수 있는 것이 아니고 Chứ không phải là cách thực sự để giải quyết tội lỗi của con 예, người à? 사람이 죄를 지으면 사람이 감옥에 가야죠. Con người mà phạm tội thì con người phải vào tù à? 사람이 죄를 지었기 때문에 Vì con người đã gây tội à? 사람이 죽어야 되는 겁니다. Nên là con người phải chết à? 그래서 5절에 Bởi vậy nên trong câu 5 à? 그러므로 세상에 임하실 때에 가라사대 하나님이 제사와 예물을 원치 아니하시고 오직 나를 위하여 한 몸을 예비하셨도다. Do đó khi Đấng Christ vào thế gian, Ngài phán, Chúa không muốn sinh tế, cũng chẳng muốn lễ vật, nhưng Chúa đã chuẩn bị một thân thể cho tôi. 하나님이요 염소와 송아지 아니고 사람을 제물 삼으려고 예비하셨다 이거예요. Ý nói rằng 준비하셨다. Đức Trời không phải là chuẩn bị bò đực và dê đực, mà Ngài chuẩn bị một thân thể, một người để làm tế lễ chuộc tội cho chúng ta. 10절에 나오죠. Như câu 10 có nói đến à? 이 몸이 누구냐? Nói đến thân thể này là ai à? 이 뜻을 조차 예수 그리스도의 몸을 단번에 들이심으로 말미암아 우리가 거룩함을 얻었노라. Theo ý muốn đó, chúng ta được thánh hóa nhờ sự dâng thân thể của Đức Chúa Giêsu Christ một lần đủ cả. 야, 이 몸이요 Thân thể này à? 예수님이었어요. Thân thể này chính là Đấng Christ Giêsu à? 하나님이 준비하신 제물이 예수님이었습니다. Lễ vật mà Đức Chúa Trời chuẩn bị ở đây chính là Đức Chúa Giêsu à? 예, 해마다 늘 드렸던 이 이스라엘 백성이 늘 드렸던 속죄 제사는요. Cái sinh tế chuộc tội mà dân Israel đã làm mỗi năm à? 예수님이 나를 대신해서 죽는 것을 의미하는 Là 것이었습니다. ý nghĩa chỉ về việc Đức Chúa Giêsu sẽ chết thay cho tội lỗi của mình à? 그림자예요. Đó là hình bóng của việc này à? 보라, 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa, chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 왜 예수님에게 어린 양이라고 했습니까? Tại vì sao ở đây lại gọi Đức Chúa Giêsu là chiên con à? 양은 아주 일반적인 제물이었어. Chiên, 속죄 제물. chiên là một loại động vật rất thông thường trong cái việc mà dâng tế lễ chuộc tội à? 이스라엘 백성은 많은 양들을 죽였습니다. Dân Israel đã giết rất nhiều chiên à? 죄를 사하기 위해서. Để vì tha tội à? 예수님이 세상 죄를 지고 갔다 이 말이에요. Ý nói rằng Đức Chúa Giêsu đã gánh vác tội lỗi của thế gian đi à? 이 죄가 양에게 옮겨가는 것처럼 Giống như việc tội lỗi đã được chuyển qua con chiên này à? 우리의 모든 죄를 Mọi tội lỗi của chúng ta 하나님이 예수님께
옮겼습니다. đã được Đức Chúa Trời chuyển qua Đức Chúa Giêsu à? 이사야 53장에 나오잖아요. Nội dung đó đã được xuất hiện ở trong Ê-sai đoạn 53 đúng không ạ? 우리는 다 양 같아서 각기 제 길로 갔거늘 Tất cả chúng ta đều như chiên đi lạc, ai theo đường đấy. 여호와께서는 우리의 죄악을 그에게 담당시키셨다. Nhưng Đức Giê-hô-va đã làm cho tất cả tội lỗi của chúng ta đều chất trên người đúng không ạ? 옮기셨어요. Ngài đã chuyển tội lỗi của chúng ta. 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa trên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 이 세상 죄 안에 Trong tội lỗi của thế gian à? 우리 모든 죄가 다 들어가는 Thì 겁니다. bao gồm tất cả tội lỗi của chúng ta ở trong đó à? 그렇죠? Đúng không ạ? 이 학교에 가면요. Ở trong trường học à? 몇 학년 몇 반 이렇게 나눠져 있어요. Có chia ra là lớp mấy, phòng mấy ạ? 그래서 방송으로 6학년 3반 운동장으로 나오세요. Nên là khi mà có một cái thông báo thì sẽ thông báo rằng là ai đó ở lớp mấy sẽ ra cái sân vận động. 예, 그러면 6학년 3반은 다 나가야 돼 운동장. Nếu vậy thì tất cả những cái người của cái lớp 3 đó thì sẽ đều phải ra cái sân vận động à? 한 사람 한 사람 이름을 부르지 않아도 Kể cả là không có gọi tên từng người đi nữa à? 6학년 3반 나오세요 하면 거기 다 나가는 거예요. Chỉ cần gọi là lớp 6 lớp 6A3 hay đi ra ngoài thì tất cả sẽ đều ra ngoài à? 맞죠? Đúng không ạ? 네. 여기 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이라고 했습니다. Ở đây đã nói là chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi ạ. 원래는 여기에 우리 한 사람 한 사람의 이름을 기록해야 되죠. Đáng nhẽ ra ở trong này ghi chép tên của từng người ạ. 여기에 막티풍. Đáng nhẽ ở trong này phải ghi rõ là Mạc Thị Phương đúng không ạ? 보라 세상 막티풍의 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của Mạc Thị Phương đi 이렇게 ạ. 하면은 아 여기 내 죄를 지고 가셨구나. Nếu như mà nói như thế này thì mình biết rõ là Đức Chúa Trời đã đem tội lỗi của mình đi đúng không ạ? 근데 그렇게 할 수 없잖아요. Nhưng mà không thể nào mà ghi chép từng tên một như thế này đúng không ạ? 얼마나 사람들이 Tại vì có 많습니까? biết bao nhiêu người ạ? 응? 그 이름을 다 어떻게 적어? Làm thế nào có thể ghi hết số tên đó được ạ? 그리고 나랑 똑같은 이름 갖고 있는 사람도 Và cũng 있는데 có người là có tên giống hệt mình ạ. 그래서 세상 죄라고 말씀하신 거예요. Vì thế nên ở đây mới nói luôn là tội lỗi của thế gian à. 여기에 우리 모든 죄가 다 들어갑니다. Và tội lỗi của chúng ta thì đều bao gồm hết trong tội lỗi này à. 저의 죄도 여기 들어가고요. Tội lỗi của thầy cũng ở trong này à. 우리 형제자매님들의 죄도 들어가요. Tội lỗi của anh chị em cũng ở trong này hết rồi à. 뿐만 아닙니다. Và không chỉ vậy à. 베트남 모든 사람의 죄가 여기 다 들어가 Tội 있어요. lỗi của tất cả mọi người Việt Nam đều ở trong này hết rồi à. 착한 사람의 죄도 들어가 있고요. Kể cả tội lỗi của người hiền lành cũng ở trong này à. 아주 나쁜 사람들의 죄도 여기 다 들어가 Kể cả 있어요. tội lỗi của người rất ác cũng ở bao gồm trong này à. 히틀러의 죄도 들어가 있어요. Kể cả tội Hitler cũng bao gồm trong này à. 무조건 용서해 주신 겁니다. Chúa đã tha thứ một cách vô điều kiện à. 여기 의롭다라는 글자입니다. Đây là cái 한자. chữ công chính à. 예, 의라는 글자. Đây là chữ công chính à. 근데 여기 위에 이게 양이라는 글자예요. 양. Ở bên trên này là từ chiên à. 그리고 밑에는 나라는 글자입니다. Ở bên dưới là chữ tôi à. 양의 피 밑에 있을 때 Khi mà dưới huyết của chiên ạ. 양을 통해서 양의 밑에 있을 때. 예, 양을 통해서 Khi mà mình ở dưới chiên ạ thì thông qua chiên này, 양 예수님이잖아요. tức là chiên là Đức Chúa Giêsu à. 예수님을 통해서 내가 Tức là thông qua Đức Chúa Giêsu 의롭다함을 받는 mà 거예요. mình nhận được sự công chính à. 그죠? Đúng không ạ? 자, 여기 영상을 하나 볼까요? Chúng ta cùng xem một video ạ. 이렇게 제사합니다. Người ta dâng tế lễ như thế này ạ. Người này chính là các bạn và tôi, tức là tội nhân. Người này đem đến một chiên con không có tội. Chiên con là tượng trưng cho Chúa chúng ta. Tế lễ trong Cựu Ước là như thế này. Người ta mang chiên đến với thầy tế lễ. Thầy tế lễ tượng trưng cho mắt của Đức Chúa Trời. Mắt của Đức Chúa Trời là thánh khiết. Mắt đó sẽ không soi xét chúng ta, mà soi xét chiên của chúng ta. Vấn đề không phải là mình thanh sạch bao nhiêu, mà là chiên của mình thanh sạch bao nhiêu. Tại sao người kia lại ở đó? Vì chắc đã phạm tội nên mới đi tới đó. Thầy tế lễ kiểm tra xem con chiên có vấn đề gì không. Và sau đó, tội nhân đặt tay lên đầu con chiên. Khi chúng ta tin và dựa dẫm vào Đức Chúa Giêsu, đó là việc chúng ta đã đặt tay mình lên Chúa trên thập tự giá. Mọi tội lỗi của tội nhân được chuyển sang con chiên. Đây chính là việc đã xảy ra trên thập tự giá. Ở trên thập tự giá, tất cả sự thánh khiết và công chính của Đấng Christ đã được chuyển cho tội nhân. Amen. Thầy tế lễ trao con dao và người này dùng dao giết chiên. Đức Chúa Giêsu đã chịu treo trên thập tự giá vì tội lỗi của chúng ta. Chúng ta phải luôn nhớ điều này. Chiên đã chết thay cho chúng ta. Con chiên không có tội lỗi đã bị thiêu cháy trong ngọn lửa phán xét thay cho chúng ta. Giờ đây, chúng ta được trở về trong ân điển và phước lành của Đức Chúa Trời.
Amen. Hallelujah. Chúng ta đã nhận được điều mà trước đây chưa từng có. 여기 중요한 부분이 Cái phần quan trọng ở đây 흠 없는 재물을 가져와야 돼. đó là phải mang một sinh tế không tì vết 네, 뭐흠 없다는 건 병든 거 가져오면 안 Không tì 되고요. vết có nghĩa là nếu như mà nó có bệnh thì không được 장애가 있는 거, hay nó bị khuyết tật 문제가 있는 거 가져오면 안 됩니다. không được mang những con mà có vấn đề đến 흠 없는 재물이야. phải là một sinh tế không tì vết 이 죄 없는 사람이 대신 죽어야 된다 이런 뜻이에요. Điều này có ý nghĩa rằng là phải là một người không có tội lỗi chết thay thì mới được 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc Nhưng 그가 anh em biết 우리 rằng 죄를 Ngài đã 없이 hiện 하려고 ra để 나타내신 바 cất 된 tội lỗi 것을 đi 너희가 trong Ngài 안 không 하니 có tội lỗi nào 그에게는 cả 죄가 없느니라. 그러니까 아무나 대신 죽어줄 수 있다 이게 아니에요. Không phải là ai cũng có thể chết thay tội lỗi của mình 죄가 없어야지만 Phải là người không có tội 흠 없는 재물로서 Phải là một sinh tế không tì vết 대신 죽어줄 수 있는 자격이 Thì mới 생기는 có tư 겁니다. cách chết thay 예수님은요 Đức Chúa Giêsu 처녀의 몸에서 탄생하셨어요. đã được sinh ra từ bụng của một người phụ 그죠? của một trinh nữ đúng không ạ? 왜 예수님 처녀의 몸에서 Tại vì sao 탄생하셨을까? Đức Chúa Giêsu lại được sinh ra từ bụng của một trinh nữ 죄는 아담 때서부터 계속 유전돼 온 겁니다. Tội lỗi là được di truyền từ Adam xuống 아버지가 김씨면 나도 김씨죠? Cha mà là họ Nguyễn thì mình cũng họ Nguyễn đúng không ạ? 그죠? 유전되는 거예요. Cái này là di truyền đúng không ạ? 이 붕어빵 있잖아요. 붕어빵. Giống như là cái bánh cá 붕어빵 기계를 떨어뜨렸어요. Ví dụ như người ta làm rơi cái khuôn của bánh cá xuống 찌그러져요. Và cái khuôn này nó bị méo 그러면 그 뒤로부터 계속 찌그러진 붕어빵이 Nếu 나와요. vậy thì từ sau đó thì tất cả những chiếc bánh cá làm bằng cái khuôn này nó đều méo 아담이 찌그러졌어요. Adam đã trở nên méo mó 죄인이 됐단 말이에요. Tức là Adam đã trở thành tội nhân 하나님이 완전한 사람으로 만들어 주셨는데 Đức Trời đã làm Adam thành một con người ban đầu là một con người hoàn hảo 그 뒤로부터 아담의 씨를 받은 모든 사람들은 죄인으로 태어나는 Cứ 겁니다. cho nên hát xin mày xin thầy. 아담이 찌그러졌습니다. 죄를 Adam đã 범했습니다. trở nên méo mó vì đã phạm tội 죄를 범했습니다. 죄인이 됐습니다. Vì Adam mà đã trở thành tội nhân 그 이후로부터 아담 이후로 태어나는 모든 사람들은 죄인으로 Và từ 태어나요. sau đó tất cả mọi người sinh ra từ Adam đều trở thành tội nhân 그래서 다윗이 이렇게 고백했죠. Nên là David đã bộc bạch như thế này 내가 죄악 중에 출생하였으며 Thật con sinh ra trong dự gia đã 모친이 죄 중에 나를 잉태하였나이다. Mẹ con đã hoài thai con trong tội lỗi 이 다윗이 범죄했잖아요. David thì đã phạm tội đúng không ạ? 그 죄를 범하고 너무 고민을 많이 한 거예요. David đã phạm tội và rất lo nghĩ về 내가 tội này 도대체 왜 이런 큰 죄를 지었을까? Rốt cuộc tại sao mình lại phạm phải cái tội lớn 내 như thế này? 마음속에는 왜 죄를 짓는 욕구가 있는 건가? Trong lòng mình tại sao lại có cái mưu cầu phạm tội như thế này? 고민을 하다가 David đã suy nghĩ rất nhiều 깨달았어요. Ông đã nhận biết 아, 내가 죄인으로 태어났구나. Đó là từ khi sinh ra mình đã là tội nhân 그래서 죄를 짓는 거예요. Vì thế nên mình mới phạm tội 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc 아기는 모태에서부터 멀어졌으며 나면서부터 곁길로 나아가 거짓을 말하는도다. 아이들이 태어나서 Khi mà những đứa trẻ được sinh ra 아주 이쁜 아이들인데 Nó là những đứa trẻ rất là xinh 그 태어나서부터 또 죄를 짓지 Nhưng mà 않습니까? chẳng phải từ khi sinh ra nó cũng đã bắt đầu phạm tội hay sao 짜증부터 냅니다 아이들이. Nó bắt đầu là từ cái việc khó chịu 또 동생 미워하고 Rồi ghét em 엄마 젖꼭지도 물어버리고 Hay cắn mẹ 화를 내는 거예요 자기 딴에는. Bởi vì bản thân đang cáu 그 죄가 안에 다 들어가 있거든요. Trong đó thì đều có cả tội lỗi 그런데 예수님은 Nhưng mà mẹ Nhưng mà Đức Chúa Giêsu 남자의 후손으로 태어난 게 아니에요. Đức Chúa Giêsu không phải là sinh ra từ dòng dõi của người nam 하나님이 마리아의 태만 빌려서 Đức Chúa Trời chỉ mượn bụng của Mary 예수님을 이 세상에 보냈습니다. và gửi Đức Chúa Giêsu đến thế gian này 이 엄마 뱃속에 있는 아이는 Đứa trẻ ở trong bụng mẹ 엄마랑 섞이는 게 없어요. thì không có cái gì trộn lẫn với mẹ 탯줄만 연결돼 있습니다. Chỉ là liên kết với mẹ bằng dây rốn 영양분만 공급받는 거예요. Chỉ nhận sự cung cấp bằng dây rốn nhận chất dinh dưỡng 그래서 예수님 죄가 없으신 거예요. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu không có tội lỗi 그리고 예수님은 우리 죄를 담당해서 대신 죽어줄 수 있는 자격이 있으신 분이에요. Và Đức Chúa Giêsu là đấng có đủ tư cách để có thể gánh vác tội lỗi và chết thay chúng ta 이해되시죠? Mọi người hiểu không ạ? 자, 구약의 제사와 신약의 제사가 있습니다. Có sinh tế của Cựu Ước và sinh tế của Tân Ước 구약의 제사는 모형과 그림자예요. Sinh tế của Cựu Ước là mô hình và hình bóng 예수님의 십자가는 실체입니다.
예수님의 십자가는 Thập tự, 실체입니다. thập tự giá của Đức Chúa Giêsu là thực tế. 예, 신약의 제사는 예수님의 십자가를 말하는 거예요. Sinh tế của Tân ước là nói về thập tự giá của Đức Chúa Giêsu. 구약의 제사의 제물은 양과 염소입니다. Sinh tế của sinh tế cựu ước đó là chiên và dê. 신약의 제사는 예수님의 몸이죠. Còn sinh tế của Tân ước là cơ thể của Đức Chúa Giêsu. 또 구약의 제사는 해마다 제사 지내야 돼요. Và sinh tế của cựu ước là mỗi năm thường làm 또 자주 제사를 지내야 됩니다. và phải làm thường xuyên 그런데 신약의 제사는 한 번이에요. Nhưng mà 단번입니다. sinh tế của Tân ước là một lần đủ cả. 그 효력은 영원한 거예요. Hiệu lực của nó là đời đời. 제사장은 서서 섬깁니다. Thầy tế lễ sẽ phải đứng phục vụ. 그런데 우리 예수님은 Nhưng Đức Chúa Giêsu của chúng ta 앉아 계셔요. thì ngồi. 여기 히브리서 10장 11절에 Như 보시면은 ở trong sách Hebrew đoạn 10 câu 11 제사장마다 매일 서서 섬기며 자주 같은 제사를 드리되 이 제사는 언제든지 죄를 없게 하지 못하거니와. Mỗi thầy tế lễ hàng ngày đứng phục vụ và thường xuyên dâng cùng một loại sinh tế là điều không bao giờ có thể cất tội lỗi đi được. 예, 서 있다라는 거는 일하고 있다는 뜻이에요. Đứng có nghĩa là đang làm việc 그런데 이거는 완전한 제사가 아닙니다. Nhưng mà ở đây không phải là cái tế lễ hoàn hảo 구약의 제사죠. Đây là cái sinh tế cựu ước 12절. Câu 12 오직 그리스도는 Nhưng Đấng Christ 죄를 위하여 한 영원한 제사를 드리시고 đã vì tội lỗi dâng một sinh tế chuộc tội duy nhất và đời đời, 하나님 우편에 앉으셨다. rồi ngồi bên phải Đức Chúa Trời. 앉아 계시잖아요. Ngài đang ngồi 일이 다 끝난 거예요. Ngồi có nghĩa là đã kết thúc mọi việc 속죄가 완성된 겁니다. Cái việc chuộc tội nó đã hoàn tất 그러니까 앉아 계시는 거예요. Bởi vậy nên Ngài mới ngồi 네, 앉아 계십니다. Ngài mới ngồi 자, 여기 보면은 Như ở đây 성소의 휘장이 위에서부터 아래로 찢어졌습니다. bức màn ở trong đền thờ đã bị xé làm đôi từ trên xuống dưới 여기 성막에 성소가 있잖아요. Ở trong đền 성막. trong đền tạm 그리고 요 가운데 있는 성소가 있습니다. thì ở 성소. bên trong này thì có nơi thánh 성소와 지성소를 가리고 있는 게 휘장이에요. Cái mà che giữa nơi thánh và nơi chí thánh là cái màn 이 휘장은요. Cái màn này 이 휘장을 걷고 아무나 들어갈 수가 없어요. 지성소에 아무나 들어갈 수가 없습니다. Không ai có thể tự tiện đi vào trong nơi chí thánh được 자격 없는 사람이 들어가면 죽어버립니다. Người nào mà không có tư cách đi vào thì sẽ bị chết 그런데 Thế nhưng 이 성 휘장이 찢어진 겁니다. cái bức rèm này ở trong đền nơi thánh thì đã bị xé rách 위에서부터 아래로 찢어졌습니다. Xé rách từ trên xuống dưới 하나님이 찢어버린 거예요. Là Đức Chúa Trời đã làm rách 이 휘장은요. 사람의 힘으로 찢을 수가 없어요. Cái bức rèm này không có thể nào mà xé bằng sức của con người được 얼마나 무거운지 몰라요. Tại vì nó rất nặng 이 정확한 무게는 성경에 나와 있지 않지만 Mặc dù ở trong sách Kinh Thánh không có nói đến cái trọng lượng chính xác của cái 이게 rèm này 그냥 전해지는 얘기로 Nhưng mà theo như cái nội dung được truyền từ trên xuống 수백 킬로그램이 넘는다는 거예요. là thấy bảo rằng nó nặng hơn hàng trăm ký 1000kg이 넘을 것이다라는 견해도 있고 Cũng có cái chia sẻ rằng nó nặng hơn cả 1000 ký 두께는 10cm 정도. Độ dày của nó là 10 cm 이게 사람의 힘으로 찢을 수가 없어요. Nên là đây là một cái rèm mà không có thể nào mà xé bằng sức của con người được 하나님께서 그 휘장을 찢어버렸습니다. Nhưng mà Đức Trời đã làm rách cái bức rèm này 이 휘장이 뭘 의미합니까? Bức rèm này là ý chỉ về điều gì 여기 히브리서 10장 20절에 보면은 Ở trong sách Hebrew đoạn 10 câu 20 그 길은 우리를 위하여 휘장 가운데로 열어놓으신 새롭고 산 길이요 휘장은 곧 저의 육체니라. Bởi con đường mới và sống mà Ngài đã mở cho chúng ta ngang qua cái màn, nghĩa là ngang qua thân xác Ngài. 이 휘장이 찢어진 건 뭡니까? Cái việc mà cái màn bị xé rách ra đó là nghĩa gì 예수님이 120대의 채찍을 맞으시고 Đức Chúa Giêsu đã bị đánh 120 roi 그 모든 육체가 다 찢어졌잖아요. Mọi thể xác của Đức Chúa Giêsu đã bị xé rách ra đúng không 예수님의 육체를 통해서 Thông qua thân thể của Đức Chúa Giêsu 하나님과의 화평이 이루어졌다라는 거예요. mà chúng ta đã được hòa thuận với Đức Chúa Trời 네, 하나님과 나 사이를 막고 있는 휘장이 찢어졌으니까 Bởi vì bức màn ngăn trở giữa chúng ta và Đức Chúa Trời đã bị xé rách 하나님께 나아갈 수 있죠. Nên chúng ta có thể đến với Đức Chúa Trời 이제 하나님께 나아가도 죽지 않는 겁니다. Bây giờ dù đến với Đức Chúa Trời mình cũng không phải bị chết 그러므로 우리가 믿음으로 의롭다 하심을 얻었은즉 우리 주 예수 그리스도로 말미암아 하나님과 더불어 화평을 누리자. Vậy khi được xưng công chính bởi đức tin, chúng ta được hòa thuận với Đức Chúa Trời qua Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ. 네, 이제 막힌 담이 다 허물어지고
Bây giờ những bức rào ngăn trở ở giữa đã bị phá bỏ à? 하나님과 나 사이에 죄가 막혀 있었잖아요. Vốn dĩ giữa chúng ta và Đức Chúa Trời bị ngăn trở bởi tội lỗi, 근데 그 đúng không ạ? 막힌 담을 다 허물어 놓으신 거예요. Và mọi bức tường này đã bị phá đổ à? 화평이 이루어졌습니다. Sự hòa thuận đã được hình 네, thành 이걸 à? 받아들이는 모든 사람은 Và những người mà tiếp nhận những điều này à? 네, 하나님과의 화평이 이루어졌습니다. Đã được hòa thuận với Đức Chúa Trời à? 네, 그래서 Vì thế nên 19절에 như câu 19 à? 그러므로 형제들아 우리가 예수의 피를 힘입어 성소에 들어갈 담력을 얻었으니 Vậy thưa anh em, vì chúng ta nhờ huyết Đức Chúa Giêsu được dạn dĩ vào nơi chi thánh. 네, 원래 죄가 있는 사람이 그 성소 들어가면 죽는다고 그랬죠? Vốn dĩ những người mà có tội lỗi mà đi vào trong nơi chi thánh thì sẽ bị chết à? 근데 예수님이 그 길을 내 놓으셨으니까 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã mở đường à? 갈 수 있는 거예요, 우리도. Nên là bây giờ chúng ta cũng có thể đi đến à? 예수님의 피로 우리 모든 죄를 도말하셨으니까 Bởi huyết của Đức Chúa Giêsu đã xóa sạch mọi tội lỗi của chúng ta. 갈 수 있는 거예요. Nên chúng ta mới có thể đến với Đức Chúa Trời. 예수님이 그렇게 다 해놓으셨는데 Đức Chúa Giêsu đã làm hết cho mình à? 걱정할 게 뭐 있습니까? Có gì phải lo không ạ? 에베소서에도 이런 말씀이 Ở trong 있습니다. sách Ephesos cũng có lời như thế này à? 우리가 그 안에서 그를 믿음으로 말미암아 담대함과 하나님께 당당히 나아감을 얻느니라. Trong Ngài và nhờ đức tin nơi Ngài, chúng ta được dạn dĩ và tự tin mà đến gần Đức Chúa Trời. 당당히 나아감을 얻습니다. Có thể tự tin mà đến với Đức Chúa Trời à? 나는 내 죄가 다 보이는데. Mình thì mình vẫn còn thấy hết tội lỗi của mình à? 그래서 죄송한데 하나님께 Nên mình 죄송합니다. có tấm lòng cảm thấy có lỗi với Đức Chúa Trời à? 미안해서 어떻게 가나 천국에. Có lỗi như thế này thì làm sao mà lên được thiên đàng 아니, nhỉ? 그럴 필요가 없어요. Nhưng mình không cần phải cảm như vậy, 하나님이 cảm thấy như 그렇게 vậy. 원하지 않습니다. Đức Chúa Trời không mong muốn điều đó à? 하나님 다 해놓으셨기 때문에 Vì Đức Chúa Trời đã hoàn tất hết rồi à? 비행기 표를 갖고 있는 사람이 Người mà đem theo vé máy bay à? 비행기 타는데 당당하게 타는 거예요. Thì có thể tự tin mà đi máy bay à? 누가 비행기 표를 사줬는데 Ví dụ như ai đó mua vé máy bay cho mình à? 야, 내가 이 돈도 하나도 안 드리고 Nhưng mà mình không phải trả một đồng nào. 미안한데 이거. Nên là mình cảm thấy có lỗi quá. 그래서 좀 부끄럽게 탑니까? Nên là mình lên máy bay, đi máy bay một cách xấu hổ không ạ? 아니에요. Không ạ. 비행기 표 있으면은 Nếu như mình có vé máy bay à? 당당하게 타는 거예요. Thì mình cứ tự tin mà đi máy bay à? 왜? 비행기 값 다 Vì 지불했으니까. sao ạ? Tiền vé máy bay đã được trả hết rồi à? 우리도 마찬가지예요. Chúng ta cũng vậy à? 하나님이 우리 모든 죄를 다 죄값을 다 사하셨습니다. Đức Trời đã xóa bỏ mọi tội lỗi cho chúng ta. 자, 이 사건을 여러 그 구약의 사건 속에 예수님의 피를 모형으로 담아 주셨는데 Trong nhiều những sự việc xảy ra ở trong Cựu Ước có mang theo hình bóng về huyết của Đức Chúa Giêsu à? 예, 몇 가지 간단하게 살펴보면 Chúng ta sẽ cùng xem xét một vài cái đơn giản à? 이 출애굽기 아시죠? 출애굽기. Mọi người biết cái sự kiện xuất ra khỏi Ai Cập không ạ? 하나님이 모세를 보내셔서 이스라엘 백성을 애굽에서 탈출시키는 Đức 이야기입니다. Trời đã gửi Môi-se đến để giúp cho dân Israel xuất ra khỏi Ai Cập à? 예, 이스라엘 사람들은요 애굽에서 430년 동안 노예 생활을 했어요. Những người Israel đã làm nô lệ ở trong Ai Cập trong suốt 430 năm à? 이스라엘 사람들이 하나님께 부르짖었습니다. Và lúc đó những người Israel đã kêu cầu Đức Trời. 하나님 모세를 보내셨어요. Đức Trời đã gửi Môi-se đến à? 그리고 모세가 바로 왕을 만났습니다. Và Môi-se đã đến gặp Pharaoh à? 하나님의 뜻을 전했어요. Ông đã truyền giao ý muốn của Đức Trời à? 하나님의 뜻은 이모고 이스라엘 도저히. 백성을 보내주는 것입니다. Là hãy thả dân Israel về. 그런데 바로 왕이요 Nhưng vua Pharaoh à? 이스라엘 백성을 놓아주지 않는 Lại 겁니다. không thả dân Israel ra. 그래서 하나님이 10가지 재앙을 내렸죠. Vì thế nên Đức Trời đã giáng 10 tai vạ xuống Ai Cập à? 그 10가지 재앙을 Đây 내렸어요. là 10 tai vạ. 피게이파, 악독, 우매, 흑장사. Máu ếch, muỗi và 네, 하여튼 이 10가지 재앙. ở trong người đã có 10 tai ương này, 네. 10 tai vạ. 그런데 마음을 계속 강팍하게 해가지고 Nhưng mà tấm lòng của Pharaoh thì vẫn cứ cứng lòng à? 이스라엘 백성 안 놔주는 거예요. Và không có thả cho dân Israel đi à? 그래서 이 10가지 재앙의 마지막 재앙이 뭡니까? Và tai ương thứ 10 Đức Chúa Trời giáng xuống dân Ai Cập là gì à? 장자를 죽이는 재앙이에요. Đó là tai ương giết tất cả các con trưởng nam à? 약속된 시간이 찾아오면은 모든 장자가 짐승, 사람 할 것 없이 다 죽습니다. Khi đến thời gian đã định à, thì tất cả mọi con trưởng nam của con người và các loài súc vật đều bị chết à? 그런데 이스라엘 백성의 장자들도 죽으면 안 되잖아요. Nhưng mà nếu như con trưởng nam của Israel chết thì không được à? 그래서 하나님이 피할 길을 알려주셨어요. Nên Đức Trời đã cho họ biết con đường để né điều này à? 야, 이제 피를 바르면 된다. Đức Trời phán với họ là chỉ cần bôi huyết lên nhà. 내가 애굽 땅을 칠 때에 Khi ta hành hại Ai Cập, 그러니까 이제 죽음의 사자를 보내서 khi mà ta gửi
sứ giả của sự chết đến 장자 죽는 재앙을 내린다는 겁니다. thì ta sẽ giáng tai ương của sự chết xuống. 그런데 피를 볼 때 너희를 넘어가리니 이랬잖아요. Nhưng Chúa đã nói là khi thấy máu đó thì ta sẽ lướt qua. 그래서 이스라엘 백성이 양을 잡아가지고 Bởi vậy nên dân Israel đã bắt chiên, 그 피를 받아서 dùng huyết của chiên đó 이 좌우 임방의 설주에 바른 겁니다. bôi lên thanh dọc và thanh ngang của cửa nhà mình. 그래서 이 하나님이 알려주신 방법이야. Và đây là phương pháp mà Đức Trời đã cho dân Israel biết à. 너희 어린 양은 흠없고 1년 된 수컷으로 하되 양이나 염소 중에서 취하여 이달 14일까지 간직하였다가 해질 때에 이스라엘 회중이 그 양을 잡고 그 피로 양을 먹을 집 문 좌우 설주와 임방에 바르고 Hay bắt trong bầy chiên hoặc trong bầy dê của các con, một chiên con đực hay là dê con đực 1 năm tuổi, không tì vết, giữ đó cho đến ngày 14 tháng này. Đó là ngày cả hội chúng Israel sẽ giết một con vật vào lúc chiều tối. Họ sẽ lấy máu bôi lên 2 thanh dọc và thanh ngang của cửa ra vào của nhà nào ăn thịt chiên con đó. 이렇게 피를 발라요. Họ bôi lên cửa như thế này à. 예. 내가 피를 볼 때에 너희를 넘어가리니. Thấy máu đó thì ta sẽ lướt qua. 자, 이 피를 바르고 Họ bôi máu lên cửa. 야, 이 왼쪽에 있는 집은 아주 기뻐요. Nhà ở bên tay trái này thì rất là vui 야, à. 하나님이 우리를 지켜주실 거야. Đức Chúa Trời sẽ bảo vệ chúng ta thôi. 예, 양을 먹으면서 Nên họ vừa ăn chiên, 하나님 우리 지켜주시니까 너무 감사하다. vừa rất là cảm tạ Đức Chúa Trời về việc Đức Chúa Trời bảo vệ mình. 예, 근데 여기 옆집은요. Nhưng mà nhà bên cạnh mặc dù bôi rồi à, 아직도 고민해. nhưng mà vẫn lo à. 야, 하나님 재앙을 내리신다는데 Đức Chúa Trời nói rằng Ngài sẽ giáng tay ương xuống. 예? 우리 집 아들도 죽으면 어떡하지? Liệu có khi nào mà con trai nhà mình chết không? 너무 불안한 거예요. Rất là bất an à. 예. 여기 둘 중에 누가 구원받은 사람입니까? Trong hai nhà này à, ai là nhà nhận được sự cứu rỗi à? 둘 다 구원받은 사람이에요. Cả hai đều là người đã nhận được sự cứu rỗi Đúng à? Đúng không ạ? 피를 볼 때 너희를 넘어간다 Chúa đã 그랬지. nói là thấy máu đó thì ta sẽ lướt qua. 너희가 기뻐할 때 너희를 넘어간다 안 했습니다. Chứ Chúa không nói là thấy các ngươi vui vẻ thì ta mới lướt qua. 예? 그건 전혀 상관없어요. Tuyệt đối nó không liên quan đến cái cảm xúc à. 피를 볼 때 넘어가는 거예요. Mà Chúa đã nói là thấy máu đó thì ta lướt qua. 예수님의 피가 확실하면 Nếu như huyết của Đức Chúa Giêsu là rõ ràng à, 우리 마음이 좀 불안할 수 있거든요. thì trong tấm lòng của chúng ta cũng có thể có cái nỗi bất an à. 내가 진짜 구원받았나? Thực sự mình đã nhận được sự cứu rỗi chưa nhỉ? 그렇게 생각할 수 있어요. Mình cũng có thể suy nghĩ như vậy à. 그거는 나쁜 거 아니에요. Nhưng mà cái đó nó không phải là điều xấu à. 다시 확인하면 되는 거예요. Thực tế là mình chỉ cần xác nhận lại là được à. 성경을 확인하면 되는 거예요. Mình chỉ cần xác nhận kinh thánh là được à. 다시 확인하면 Mình cứ kiểm tra lại. 아, 내 죄가 사해졌구나. Mọi tội lỗi của mình đã được tha rồi. 알 수 있잖아요. Mình có thể biết à. 네? 확인하면 돼요. Mình chỉ cần xác nhận à. 근데 어떤 사람은 자꾸 자기 마음을 들여다봐요. Nhưng mà có người thì cứ nhìn vào tấm lòng của mình thôi à. 다 아직도 이거 죄가 많은데, Mình vẫn còn nhiều tội lỗi như thế này mà. 다 아직도 나쁜 생각이 많이 Mình vẫn còn nhiều 들어오는데 suy nghĩ xấu như thế này mà. 내가 구원받았을까? Liệu mình nhận được sự cứu rỗi chưa nhỉ? 자꾸 나를 바라봐요. Mà chỉ cứ nhìn mình thôi à. 내 감정이랑 상관없다니까요. Cái này nó không liên quan đến cảm xúc của mình ạ. Sự cứu rỗi không liên quan đến cảm xúc ạ. 자, 여기 보세요. Chúng ta cùng xem ạ. 죽음의 사자가 옵니다. Sứ giả của sự chết tìm đến ạ. Đức Chúa Trời lại phán với tôi: hãy bắt chiên con và lấy máu của nó bôi lên 2 thanh dọc và thanh ngang của cửa ra vào. Đêm nay ta sẽ đi khắp đất Ai Cập, hành hại tất cả các con đầu lòng. Nhưng nhà nào bôi máu của chiên lên cửa, ta sẽ cứ thế lướt qua. Bệnh dịch hạch cũng sẽ lướt qua.
죽음의 사자가 올 때 Khi mà sứ giả của sự chết đến 피를 보니까 khi mà thấy máu đó 살았잖아요, 그죠? thì đã lướt qua đúng không ạ? 이때부터 유월절이라는 그 절기가 생긴 겁니다. Từ lúc này mà mới hình thành cái lễ là lễ vượt qua. 유월절이라는 것은 Lễ vượt qua tức là sao ạ? 넘어간다 이런 뜻이에요. Có nghĩa là họ đã vượt qua cái tai ương đó. 피를 볼 때에 너희를 넘어가리니. Thấy máu đó thì ta sẽ lướt qua. 유월절 양이 누구냐? Chiên con của lễ vượt qua là ai ạ? 예수님이셔요. Chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 고린도전서 5장 7절에 보면은 Ở trong sách Cô-rin-tô nhất đoạn 5 câu 7 ạ. 마지막 부분에 보면 Ở phần cuối ạ. 우리의 유월절 양 곧 그리스도께서 희생이 되셨느니라. Vì Đấng Christ chiên con lễ vượt qua của chúng ta đã được dân làm sinh tế rồi. 아, 그 출애굽 때 잡았던 그 양, Con chiên mà đã bắt vào trong lúc mà vượt ra khỏi Ai Cập. 그 양이 누구를 가리키냐? Chiên đó là chỉ về ai ạ? 아, 예수님을 가리키는 Là 겁니다. chỉ về Đức Chúa Giêsu. 예수님이 우리 몸에 피를 바르신 거예요. Mình đã bôi huyết của Đức Chúa Giêsu lên mình ạ. 그래서 우리가 영원히 심판받지 않고 Và vậy nên chúng ta không phải bị phán xét đời đời ạ. 구원을 받은 겁니다. Và nhận được sự cứu rỗi ạ. 네, 믿음의 3F라는 게 있습니다. Có ba cái 믿음의 3F. F của đức tin ạ. 이 믿음에는 Ở trong đức tin ạ. 믿음을 분석해 보면 요 세 가지 요소가 나온다 이 말이에요. Mình phân tích ra thì nó sẽ có ba yếu tố này ạ. 네. 자, 이 사람이 Như người này ạ. 암이라는 진단을 받았어요. Người này đã nhận được cái thông báo là bị ung thư 그래서 ạ. 너무 놀랐어요. Nên người này rất kinh ngạc ạ. 눈알이 튀어나올 만큼 Mắt người này giống như là lòi ra luôn ạ. 너무 놀랐어. Bởi vì rất ngạc nhiên ạ. 근데 여기서 중요한 건 뭐예요? Nhưng mà cái quan trọng ở đây là gì ạ? 의사가 진단했던 그 진단이 사실이냐, 진짜 확실하냐? Cái chuẩn đoán này của bác sĩ có phải là sự thật hay không ạ? 그게 제일 중요한 Cái 사실. đấy là cái sự thật quan trọng nhất ạ. 제가 암이라고요? Cái gì? Tôi bị ung thư hả? 근데 잘못된 결과일 수 Nhưng 있잖아요. mà đó cũng có thể là kết quả sai đúng không ạ? 그래서 이게 진짜 사실이냐 아니냐 이게 중요한. Nên quan trọng là cái này nó có phải sự thật hay không ạ? 그리고 그것을 내가 받아들이냐 안 받아들이냐. Và rồi sau đó là đến cái bước là mình tiếp nhận nó à? Hay không tiếp nhận à? 내가 받아들일 때 놀라는 거예요. Khi mà mình tiếp nhận thì mình mới ngạc nhiên à? 야 진짜 이게 사실이구나. Cái này là sự thật à? 그럼 어떻게 해야 되지? Thì bây giờ tôi phải làm nào đây? 그럼 이제 슬픈 생각도 들고 Và rồi bắt đầu có suy nghĩ buồn à? 감정이 Có cái cảm xúc à? 나오는 거예요. Mới có cảm xúc à? 이 예수님이 우리 죄를 다 사해 주셨다는 사실, 이 사실이 중요한 겁니다. Quan trọng là sự thật là Đức Chúa Giêsu đã xóa bỏ mọi tội lỗi của chúng ta. 그리고 그것을 받아들이는 것, Và cái việc mình tiếp nhận điều đó à? 그 후에 감정이 나와요, 감정. Sau đó mới có cảm xúc à? 그 감정은 Và cái cảm xúc này à? 사람마다 다 달라요. Cái cảm xúc, cảm giác của mỗi người thì nó khác nhau à? 어떤 사람은 Có người thì 너무 기뻐서 춤을 추는 rất 사람들, là vui nên là nhảy múa. 어떤 사람 담담한 사람들. Có người thì bình bình thôi ạ. 사람마다 느끼는 게 달라요. Cái cảm giác của mỗi người thì khác nhau ạ. 느끼는 게 다르다 할지라도 Cho dù là cái cảm giác, cảm nhận của mỗi người là khác nhau đi nữa. 중요한 것은 Nhưng quan trọng là 정말 예수님이 나를 위해서 피 흘리셨는가? có thực sự là huyết của Đức Chúa Giêsu đã xóa tội cho mình hay chưa? 그게 중요한 겁니다. Cái đó mới là cái điều quan trọng ạ. 그리고 민수기에 보면은 Và ở trong sách Dân Số Ký 이 이스라엘 백성이 광야에서 dân Israel khi mà thực hiện đời sống ở trong hoang mạc 이 징계받은 사건이 기록돼 있어요. đã có ghi chép về sự việc họ bị sửa phạt ạ. 이제 하나님을 원망하니까 하나님이 뱀을 보내가지고 Vì họ oán trách Đức Chúa Trời nên Đức Chúa Trời đã cho rắn đến ạ. 뱀에 물리면 독이 퍼지지 않아요. Và khi mà rắn cắn thì độc tố nó sẽ lan khắp cơ thể ạ. 그래서 죽어가는 거예요. Và họ dần chết đi ạ. 하나님 살려주세요. Nên lúc đó họ kêu cầu Đức Chúa Trời xin cứu sống mình ạ. 하나님이 살 수 있는 방법을 Đức 알려주셨어요. Chúa Trời đã cho họ biết phương pháp để có thể sống ạ. 놋뱀을 만들어서 Đức Chúa Trời đã bảo họ làm một con rắn đồng. 이 뱀을 쳐다보는 자마다 살 것이다. Và ai nhìn vào con rắn đồng này thì được sống ạ. 놋뱀을 놋으로 뱀을 만들었어요. Họ đã làm một con rắn bằng đồng ạ. 그러니까 진짜 놋뱀을 쳐다본 사람들은 다 살아난 거예요. Và những người nào mà thực sự nhìn vào con rắn bằng đồng này thì đều được sống ạ. 근데 요한복음 3장에 보면은 Nhưng ở trong sách Giăng đoạn 3 모세가 광야에서 뱀을 든 것 같이 như Mô-se treo con rắn lên trong hoang mạc thể nào 인자도 들려야 하리니 thì con người cũng phải bị treo lên thể ấy 이는 저를 믿는 자마다 영생을 얻게 하려 하심이니라. để ai tin đến Ngài đều được sự sống đời đời. 이 놋뱀이 뭐라고 말씀하시는 Con 거예요? rắn đồng này là chỉ về ai ạ? 예수님이다 이 Là 말이에요. chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 광야에서 놋뱀을 높이 달아가지고 사람들의 생명을 건진 것처럼 Giống như việc họ treo con rắn đồng thật cao lên để qua đây người ta nhìn vào mà được sống. 쳐다보는
자는 살리라. Người nào nhìn vào thì sống. 예수님을 믿고 천국 가는 것도 마찬가지예요. Trong cái việc mà tin vào Đức Chúa Giêsu và lên thiên đàng cũng vậy à? 믿음이란 건 예수님을 바라보는 거예요. Việc tin đó là nhìn vào Đức Chúa Giêsu à? 예수님을 의지하는 겁니다. Là dựa dẫm vào Đức Chúa Giêsu à? 예수님이 나를 위해서 어떤 일을 행하셨는지 그것을 바라보라 이 Và 말. nhìn vào cái việc mà Đức Chúa Giêsu đã làm gì cho mình à? 진짜 쳐다보는 노뱀을 쳐다보는 사람은 살았어요. Người mà thực sự nhìn vào con rắn bằng đồng thì được sống à? 예. 믿음은 어려운 게 아닙니다. Đức tin không phải là điều khó à? 쳐다보는 거예요. Chỉ việc nhìn thôi à? 하나님이 구원받는 걸 정말 쉽게 Đức 만드셨죠. Trời đã làm ra phương pháp nhận được sự cứu rỗi rất là dễ à? 근데 누가 쳐다볼까요? Nhưng ai sẽ là người nhìn à? 진짜 간절하게 살고자 하는 사람이 Người mà có tấm lòng thực sự sống khao khát à? 쳐다보는 거예요. Thì mới nhìn à? 이 말씀을 안 믿는 사람은 안 쳐다봐요. Người mà không tin lời này à? Thì không có nhìn à? 아파가지고 지금 죽어가는데 힘들어 죽겠는데 Đang đau bệnh, đang đau như thế này sắp chết đến nơi rồi. 그 쳐다볼 겨를이 어디 있습니까? Thì lấy đâu ra cái thời giờ thảnh thơi để mà nhìn vào con rắn bằng đồng? 진짜 이 말씀을 믿는 사람이 Nhưng mà chỉ người thực sự tin vào lời này à? 쳐다본다니까요. Thì mới nhìn à? 자기 생각으로 자기의 어떤 기준으로 그렇게 구원받는 게 아니고요. Chứ không phải là bản thân 자기 생각과 기준으로 구원받는 게 아니에요. không phải là bản thân nhận được sự cứu rỗi bằng cái suy nghĩ hay là cái tiêu chuẩn của mình à? 여호와의 말씀에 내 생각은 너희 생각과 다르며 내 길은 너희 길과 달라서 Đức Giê-hô-va phán ý tưởng ta không phải là ý tưởng các ngươi, đường lối các ngươi chẳng phải là đường lối ta. 자기 생각 붙잡고 계속 구원받으려는 사람도 있어요. Cũng có những người cứ cố nhận được sự cứu rỗi bằng việc nắm giữ lấy suy nghĩ của mình à? 하나님이 뭐라고 Nhưng mà Đức 말씀하시냐면 Trời nói gì ạ? 악인은 그 길을 불의한 자는 그 생각을 버리고 Kẻ gian ác hãy lìa bỏ đường lối mình 여호와께로 돌아오라. và hãy trở lại cùng Đức Giê-hô-va. 이게 자기 성경 말씀이 자기 생각과 다를 수도 있거든요. Cái lời kinh thánh này có thể khác với suy nghĩ của bản thân à? 그럼 뭘 버려야 Như 됩니까? vậy thì mình phải bỏ cái gì đi à? 자기 생각을 Mình 버리고 phải bỏ suy nghĩ của mình đi à? 하나님 말씀을 봐야 돼요. Và nhìn vào lời của Đức Trời à? 말씀에 맞는지 아닌지. Mình phải xem lời của Đức Trời có đúng hay không à? 간절한 마음으로 Mình phải đem theo tấm lòng khao khát à? 노뱀을 바라보는 자는 삽니다. Và nhìn vào con rắn bằng đồng, ai nhìn thì sẽ được sống à? 예수님을 바라보는 자는 사는 Người 거예요. mà nhìn vào Đức Chúa Giêsu thì được sống à? 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kia, xin con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 보라는 거예요. Hãy nhìn à? 애굽은 Ai Cập à? 대표적으로 세상을 가리키는 Là 겁니다. tiêu biểu chỉ về thế gian à? 하나님이 애굽의 장자를 죽이셨어요. Đức Trời đã giết con trưởng nam của Ai Cập à? 장자는 Trưởng nam à? 상속을 많이 받아요. Thì nhận được 부모의 quyền thừa kế 부모로부터. nhiều từ cha mẹ à? 그렇죠? Đúng không ạ? 이 집안을 이어갈 사람이에요. Là người sẽ tiếp nối gia đình à? 애굽의 장자가 의미하는 것은 Việc mà con trưởng nam của Ai Cập được ý nghĩa ở đây à? 세상 사람을 가리키는 겁니다. Là chỉ về những người thế gian à? 세상 사람들 이 세상에 소망을 두고 Những người thế gian thì đặt niềm hy vọng vào trong thế gian này à? 뿌리를 내리고 Và đâm rễ ở đây à? 예? 이 세상에 많은 것들을 가지고 살아가죠. Và đem theo nhiều cái ở trong thế gian này mà sống à? 그 마지막이 사망이에요. 사망. Nhưng sự cuối cùng của nó là sự chết à? 그런데 그 애굽 땅에 살고 있는 이스라엘 사람들은 Nhưng mà những người Israel sống ở trong đất Ai Cập à? 외국인입니다. 거기 Chỉ là- 애굽에 영원히 살 사람들이 Chỉ là 아니에요. ngoại kiều thôi à? Không phải là những người sẽ sống mãi mãi ở đó à? 하나님 나오라고 하면 나가야 되잖아요. Đức Trời mà nói hãy ra thì phải ra. 이스라엘의 장자는 Con trưởng nam của Israel à? 세상에서 구별된 Là 사람들이에요. những người biệt riêng với thế gian à? 영원한 것에 소망을 두고 살아가는 사람들을 말하는 겁니다. Là những người đặt niềm hy vọng vào sự đời đời mà sống à? 그리스도인들을 가리키는 거예요. Đó là chỉ về cơ đốc nhân à? 그렇죠? Đúng không ạ? 그래서 이 구원을 받고 Bởi vậy nên khi mà mình nhận được sự cứu rỗi à? 구원받는 것은 거듭났다 이렇게 Cái 말씀하셨는데 việc mà nhận được sự cứu rỗi thì còn được nói là được sinh lại à? Được tái 구원받는 sinh. 것은 끝이 아닙니다. 그죠? Nhận được sự cứu rỗi xong không phải là kết thúc à? 구원받은 이후에 Sau khi mà nhận được sự cứu rỗi à? 이제 성장해야 되는 Thì 거예요. bây giờ chúng ta phải trưởng thành à? 자녀가 태어나면 Khi mà con cái được sinh ra 예, 그 끝이 아니죠. thì không phải sẽ dừng lại ở đó à? 태어나면서부터 그 시작입니다. Khi sinh ra mới chỉ là sự bắt đầu à? 골로새서 한번 Chúng ta cùng 찾아보세요. mở sách Cô-lô-se à? 이제 하나님의 사랑을 깨닫고 구원받은 사람은 Bây giờ những người mà đã biết được tình yêu thương của Đức Trời và nhận được sự cứu rỗi à? 이제 교회 안에서 하나님의 자녀로서 자라갈 책임이 있습니다. Cần có trách nhiệm là cần phải tăng trưởng ở trong hội thánh của Chúa à? 골로새서 1장입니다. Cô-lô-se đoạn 1 à? 골로새서 1장 Cô-lô-se đoạn 1 à? 6절 Câu 6 à? 이 복음이 이미 너희에게 이름에
너희가 듣고 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날부터 너희 중에서와 같이 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. Tin lành này đang kết quả và phát triển trên khắp thế giới cũng như giữa anh em, từ ngày anh em đã nghe và hiểu ân điển thực sự của Đức Chúa Trời. 예, 복음을 듣고 깨달은 날, Từ ngày mình nghe tin lành và nhận biết 예, 우리가 육신이 태어난 날이 있는 것처럼 giống như việc chúng ta, thể xác của chúng ta có ngày sinh ra, 이 하나님의 사랑을 깨달은 날이 có 있습니다. ngày mà chúng ta nhận biết tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 그 날을 꼭 알아야 구원받았다 이 말이 아니고요. Không phải là 그 날을 잊어버려도 구원받는 것에는 아무 상관이 없어요. không phải là nhất định mình phải biết cái ngày này thì là mình mới nhận được sự cứu rỗi ạ. Cho dù mình có quên đi mất cái ngày này thì cũng không sao ạ. 근데 우리가 생일을 기억하고 기념하잖아요. Nhưng mà giống như việc chúng ta nhớ đến cái ngày sinh thể xác của mình và kỷ niệm ạ. 중요한 날이니까. Đó là ngày quan trọng ạ. 예, 그것처럼 Cũng giống như vậy ạ. 우리가 이제 구원받은 날을 기억하고 Chúng ta nhớ đến ngày mà mình đã nhận được sự cứu rỗi 구원받은 날을 소개하는 이유는 và giới thiệu về ngày mà mình nhận được sự cứu rỗi. 그날이 구원받은 아주 중요한 날이기 때문에 Đó là 그런 vì 겁니다. ngày đó là ngày rất là quan trọng ạ. 그걸 잊어버려도 구원받는 데는 아무 지장이 Cho dù 없어요. mà mình quên mất đi cái ngày đó là ngày bao nhiêu thì nó cũng không có liên quan gì với cái việc mình nhận được sự cứu rỗi ạ. 그걸 기념하는 Nó 것뿐입니다. chỉ là để kỷ niệm thôi ạ. 아, 열매를 맺어 자라는도다. Để chúng ta có thể kết quả và phát triển. 예. 이 구원받은 이후에 자라는 생활이 필요합니다. Sau khi nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta cần có đời sống phát triển ạ. 아이가 태어나면 이제 자라잖아요. Khi mà đứa trẻ được sinh ra thì nó sẽ lớn lên ạ. 여기 31살이에요. 31살. Ở đây có một người là 31 tuổi ạ. 근데 안 자라요. 안 Nhưng mà không có lớn ạ. 자라요. 이런 병이 있거든요. Nó có cái bệnh như thế này ạ. 모습은 아이의 모습이야. Hình ảnh là một đứa bé đúng không ạ? 이제 어른 나이는 많이 먹었는데 Nhưng mà tuổi thì nhiều rồi ạ. 예, 자라지 않는 것은 Cái việc mà không có lớn lên ạ, 부모에게 큰 근심을 đó 주잖아요. là sẽ làm cho cha mẹ lo âu nhiều đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 우리가 태어나서 우리가 구원받았다고 하는데 Chúng ta đã nói rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi, đó là việc mình được sinh ra. 성장하지 Nhưng 않는다면 nếu như chúng ta không có tăng trưởng và phát triển ạ, 그것만큼 하나님을 슬프게 하는 것이 thì 없습니다. không có điều gì làm Đức Trời buồn lòng như vậy ạ. 구원받은 지 1년이 되고 Nhận được 10년이 sự cứu rỗi 되고 được 1 năm, 10 năm rồi ạ. 그러면 장성해야 Nếu 되잖아요. vậy thì phải tăng trưởng đúng không ạ? 이제 자녀들이 철이 들고 Con 또 cái khi 성인이 mà đã 되면서 lớn lên rồi và trưởng thành ạ, 부모를 도와주고 phải giúp đỡ cha mẹ ạ, 부모의 마음을 이해하고 và hiểu cho tấm lòng của cha mẹ ạ. 그런 사람으로 성장해야 되는 Cần phải 것처럼 trưởng thành lên như một người như vậy ạ. 우리 그리스도인들도 그렇습니다. Cơ đốc nhân chúng ta cũng vậy ạ. 신앙생활을 하면 할수록 Khi mà chúng ta càng thực hiện đời sống đức tin bao nhiêu ạ, 성장해야 됩니다. thì 성장. chúng ta phải trưởng thành bấy nhiêu ạ. 예, 성장하려면 어떻게 해야 될까? Để có thể trưởng thành thì cần như thế nào ạ? 자, 여기 포도나무가 있어요. Ở đây có một gốc cây nho ạ. 여기 한번 보세요. Chúng ta cùng xem ạ. 어떻게 보면 경이롭잖아요, 이게. 옆에서 최대한 대로 노력은 하지만 이 나무 자체가 너무 경이로운 거예요. 와, 이 나무가. 이 포도 한 그루, 포도나무 한 그루에 Chỉ một gốc cây nho này thôi ạ, 포도가 4천 손이나 thì 열렸습니다. đã sinh ra 4.000 chùm nho ạ. 우리도 이 chúng ta- 신앙생활 하면서 Khi mà thực hiện đời sống đức tin ạ, 많은 열매를 맺힐 수 있거든요. có thể kết được rất nhiều trái ạ. 그런데 언제 열매를 맺힐 수 Thế 있냐? nhưng mà chúng ta có thể kết trái khi nào ạ? 일단 가장 중요한 게요. Cái quan trọng nhất ạ, 주 안에 거할 때 열매 맺힐 đó là 수 chúng ta 있습니다. khi ở trong Chúa thì sẽ có thể kết trái ạ. 자, 요한복음 Chúng ta 15장입니다. cùng mở sách Giăng đoạn 15 ạ. 요한복음 15장 Giăng đoạn 15 ạ. 3절 Câu 3. 삼절 4절 Câu 3, câu 4 ạ. 너희는 내가 일러준 말로 이미 깨끗하였으니 내 안에 거하라. Các con đã được tinh sạch nhờ lời ta đã truyền dạy các con, hãy cứ ở trong ta. 예, 하나님 말씀으로 깨끗해졌다는 거 구원받았다는 얘기에 Mình đã được 의롭게 됐다. mình đã được trong sạch bởi lời của Đức Trời, tinh sạch lời của Đức Trời tức là nhận được sự cứu rỗi ạ. 예, 구원받은 사람에게 하나님이 부탁하시는 것이 있습니다. Điều mà Đức Trời nhờ những người đã nhận được sự cứu rỗi đó là gì ạ? 내 안에 거하라. Là hãy cứ ở trong ta. 예, 예수님 안에 거하라는 겁니다. Có nghĩa là cứ ở trong Đức Chúa Giêsu ạ. 예. 여기 5절 Như câu 5 ạ. 나는 포도나무요 너희는 가지니. Ta là cây nho, các con là cành. 예, 가지는요
나무에 붙어 있어야만 열매를 맺을 수 있어요. Cành thì phải gắn vào cây nho ạ, thì mới có thể ra trái được ạ. 신앙생활은 열매 맺어 자라는 생활이라고 Đời sống 했잖아요. đức tin được gọi là đời sống ra trái và phát triển ạ. 이 나무가 열매 맺는 게 아니고요. Không phải là cái cây này nó ra trái à, 가지가 열매 맺는 거예요. mà là cái cành ra trái à. 네, 우리는 가지입니다. Chúng ta là cành à. 우리는 열매를 맺어야 되는 책임이 Chúng 있습니다. ta có trách nhiệm là phải sinh ra trái à. 근데 언제 열매 맺을 수 Nhưng 있습니까? khi nào có thể sinh ra trái được đây à? 네, 붙어 있을 때. Đó là khi mà chúng ta gắn vào 붙어 trong 있을 thân 때. à. 에베소서에 보면요. Ở trong sách Epheso à. 에베소서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Epheso. 에베소서. 에베소서 1장 Epheso đoạn 1 à. 23절입니다. Câu 23. 여기 교회는 그의 몸이니 되어 있습니다. Ở đây có nói là hội thánh là thân thể Ngài. 22절에 보면 Nhưng câu 22 có nói à. 그를 만물 위에 교회의 머리로 주셨느니라. Ngài đã đặt vạn vật dưới chân Đấng Christ à. 교회의 머리는 Đầu của hội thánh à. 예수님을 가리키는 거예요. Đầu hội thánh là chỉ về Đức Chúa Giêsu à. 교회는 Còn hội thánh à 예수님의 몸을 가리키는 là 거예요. chỉ về thân thể của Đức Chúa Giêsu à. 그러니까 예수님 안에 거하는 것이 Cái việc 무엇이냐면 mà ở trong Đức Chúa Giêsu có nghĩa là gì à? 교회 안에 거하는 것을 말하는 겁니다. Là chỉ về việc ở trong hội thánh à. 아이가 태어나면 어디 있어야 Khi 돼요? mà đứa trẻ vừa được sinh ra thì phải ở đâu à? 어머니 품에 있어야 돼요. Cần phải ở trong vòng tay của mẹ à? 어머니 품에 있는 부모 품에 있는 자녀가 행복한 겁니다. Đứa trẻ mà ở trong vòng tay của cha mẹ là hạnh phúc nhất à? 부모님 안에 있으면요 모든 것이 다 준비돼 있고 보호받을 수 있어요. Vì khi ở trong vòng tay của cha mẹ thì được chuẩn bị mọi thứ và được bảo vệ à? 그렇잖아요? Đúng không ạ? 아이가 필요한 것 모든 것을 Tất cả những điều mà đứa 주십니다. trẻ cần thiết thì ba mẹ có thể cho à? 이 출산 직후에 초유를 꼭 먹으라 그래요. Người ta đã nói là nhất định phải cho trẻ ăn sữa non ngay sau khi sinh à? 예. 초유가 뭐냐면 Sữa non tức là sao ạ? 아이가 태어난 다음에 직후에 한 일주일 정도 나오는 모유를 가리키는 Sữa 겁니다. non là chỉ về sữa mẹ ngay sau khi mà con được sinh ra trong một tuần à? 이걸 반드시 먹어야 된다고. Cần phải cho đứa trẻ uống sữa này à? 여기 이제 일반 초유와 일반 모유를 비교한 표입니다. Cái sữa non này ạ, đây là cái biểu đồ so sánh giữa sữa non và sữa thường của mẹ. 그러니까 아이가 나오면은 Khi mà đứa trẻ được sinh ra, 환경이 완전 cái 달라지잖아요. hoàn cảnh nó sẽ thay đổi đột ngột à? 원래는 뱃속에 있었는데 Đầu tiên thì nó ở trong bụng mẹ, 근데 이제 다른 환경으로 nhưng mà bây giờ nó 나오게 thay đổi ra bên 되면서 ngoài à? 이 생명을 지켜야 되는 그런 일들이 있는 겁니다. Sẽ có cái công tác là nó phải điều chỉnh sao cho có thể duy trì được sinh mạng à? 그래서 이 면역성이 Nên là cái hệ 면역- miễn dịch của nó à? 면역 물질이 cái chất miễn dịch của nó à? 일반 모유보다 초유가 훨씬 많아요. Ở trong sữa non ạ, nhiều hơn ở trong sữa mẹ thường ạ, rất nhiều ạ. 이 단백질입니다. 단백질도 훨씬 많고. Cái protein cũng rất nhiều ạ. 그러니까 그걸 먹이라 이거예요. Nên là mới nói rằng hãy cho trẻ uống sữa non à. 베드로전서 Chúng ta cùng mở sách Phê-rơ nhất ạ. 베드로전서 Phê-rơ nhất 2장입니다. đoạn 2 ạ. 2장 Đoạn 2 2절 câu 2 ạ. 갓난 아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. 이는 이로 말미암아 너희로 구원에 이르도록 자라게 하려 함이라. Anh em hãy khao khát sữa thiêng liêng thuần khiết như trẻ sơ sinh, để nhờ đó anh em được lớn lên trong sự cứu rỗi. 예. 어떻게 자랍니까? Làm thế nào để lớn lên ạ? 아이가 젖을 잘 먹을 때 자라잖아요. Đứa trẻ sẽ lớn lên khi mà ăn sữa mẹ thật tốt, đúng không ạ? 예. 여기 신령한 젖이라는 것은 하나님 말씀을 가리키는 거예요. Sữa thiêng liêng thuần khiết ở đây là chỉ về lời của Đức Chúa Trời ạ. 열매 맺어 자라는 생활 하려면은 Để có một đời sống ra trái và phát triển ạ, 우리가 주 안에 있어야 되고 thì chúng ta cần phải ở trong Chúa ạ. 또 하나님의 말씀을 부지런히 먹어야 돼요. Cần phải chăm chỉ ăn lời của Chúa ạ. 그래서 태어나자마자 초유 먹이는 것처럼 Bởi vậy nên giống như việc là sau khi trẻ sơ sinh được sinh ra nhất định cần phải uống sữa non, 구원받자마자 thì ngay sau khi nhận được sự cứu rỗi 교회에 ạ, 나와야 되는 거예요. chúng ta phải đến hội thánh luôn ạ. 그리고 하나님 말씀 계속 배워야 Và 돼요. chúng ta phải liên tục học lời của Chúa ạ. 어떤 사람은 Có người ạ 구원받았다. nói rằng nhận được sự cứu rỗi rồi, 이제 지옥 안 가게 됐네. bây giờ tôi không phải xuống địa ngục nữa rồi này, 이제 마음대로 살아. thế bây giờ cứ sống thoải mái đi, 교회 안 나와요. không đến hội thánh. 구원받았는데 뭐 교회 나올 필요가 Nhận 뭐가 được sự 있어? cứu rỗi rồi thì cần gì phải đi hội thánh nữa? 그러면 안 됩니다. Như vậy thì không được ạ. 그럼 계속 병에 걸려요, Như vậy 아이가. thì đứa trẻ sẽ liên tục bị bệnh ạ, 그렇죠? đúng không ạ?
오늘도 이제 새로 태어나신 분들이 바로 교회 나오셨잖아요. Hôm nay cũng có những người vừa mới được sinh ra đã đến hội thánh nghe bài 그게 giảng đúng không ạ? 잘하시는 거예요. Đây là điều làm rất tốt đấy ạ. 계속 배우셔야 돼요. Mình cứ liên tục phải học ạ. 그리고 전도도 바로 하셔야 돼요. Và mình cũng phải liên tục truyền giảng luôn ạ. 그게 잘하시는 Đó là 거예요. điều mình làm tốt ạ. 그래서 이 그 사자도 Kể cả con sư tử ạ. 이 무리를 지어서 다니는 그 초식 동물을 Đối với những cái loài động vật, đàn động vật nó đi theo đàn ạ. 예, 어떻게 할 수가 없습니다. Nó không dám động chạm gì đến những đàn động vật ăn cỏ đi theo đàn ạ. 그죠? 마귀는요 우는 사자와 같다 이랬습니다. Trong kinh thánh có nói là ma quỷ như sư tử gầm thét ạ. 이 초식 동물이 혼자 따로 있으면 Nếu như mà con động vật ăn cỏ mà nó ở riêng một mình ạ, 타깃이 돼요, 타깃. nó sẽ rất dễ bị tấn công ạ. 잡아갑니다. Nó sẽ bị làm mồi và bị bắt đi ạ. 근데 같이 모여 있을 때 Nhưng khi mà nó cùng nhóm lại ạ, 마귀도 함부로 할 수가 없어요. ma quỷ cũng không dám làm gì mình ạ. 그래서 이게 우리가 모이는 가운데 Trong khi chúng ta cùng nhóm lại với nhau ạ, 신앙생활을 잘 할 수 있는 거예요. mình có thể thực hiện đời sống đức tin tốt ạ. 자, 성전에 모이기를 힘쓰라고 그랬죠? Ngày nào họ cũng chuyên tâm đến đền thờ, 성전에 모이기를 힘쓰고 ngày nào họ cũng chuyên tâm đến đền thờ ạ. 이 사도행전 이 모습은 Cái hình ảnh ở trong công vụ các sứ đồ này ạ, 예수님이 돌아가신 이후에 교회를 만드시고 là hình ảnh hội thánh được hình thành sau khi Đức Chúa Giêsu qua đời 그 ạ. 처음 모습 그 교회가 생겼을 때 모습을 가리키는 Và đây 거예요. là chỉ về cái hình ảnh đầu tiên của hội thánh khi mới được hình thành ạ. 그분들도 Kể cả những người đó ạ, 모이기를 힘썼어요. cũng đã gắng sức trong việc nhóm lại ạ. 모이는 게 참 중요한 Cái việc 거예요. mà nhóm lại rất quan trọng ạ. 그리고 히브리서 10장에 보면은 Và trong sách Hebrew đoạn 10 ạ, 여기도 모이기를 힘쓰라고 한 거예요. ở trong này cũng có nói là hãy gắng sức trong việc nhóm lại ạ. 그날이 가까움을 볼수록 더욱 그리하자. Khi mà ngày của Chúa càng gần chừng nào thì càng phải làm như vậy chừng ấy. 이 그날은 Ngày đó ạ, 예수님이 다시 오시는 날을 가리켜요. là chỉ về ngày mà Đức Chúa Giêsu quay trở lại ạ. 예수님이 다시 오시는 날, Ngày mà Đức Chúa Giêsu quay trở lại ạ. 교회가 완성되는 날이에요. Đó là ngày mà hội thánh được hoàn tất ạ. 그래서 이 교회 생활이라는 게 뭐냐면 Đời sống ở trong hội thánh có nghĩa là sao ạ? 모이는 생활이에요. Đó là đời sống nhóm lại ạ. 교회가 시작했을 때부터 Từ 또 khi hội thánh được bắt 끝나는 đầu 때까지 cho đến lúc kết thúc ạ. 모이기를 힘쓰는 게 우리가 해야 될 Chúng ta 일입니다. cần phải gắng sức trong việc nhóm lại ạ. 그 신앙생활 잘할 열매 맺어 자라는 생활 하려면은 Để có thể có một đời sống ạ, kết trái và phát triển ạ, 이 모이기를 힘써야 됩니다. thì mình cần phải gắng sức trong việc nhóm lại ạ. 그리고 갓난 아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라고 그랬죠? Và giống như Chúa là hãy nói rằng hãy khao khát sữa thiêng liêng thuần khiết như trẻ sơ sinh ạ. 이 아이가 젖 먹는 모습을 찍은 거예요. Đây là quay lại hình ảnh đứa trẻ này ăn sữa ạ. 아이들 젖 먹는 모습 보셨어요? Mọi người đã bao giờ nhìn thấy hình ảnh đứa trẻ ăn sữa bao giờ 얼마나 chưa? 열심히 먹는지 몰라요. Nó ăn chăm chỉ biết bao ạ. 땀이 뻘뻘 나요. Đến mức mà đổ cả mồ hôi ạ. 예? 하나님이 보고 싶은 모습을 Hình 여기 ảnh mà Đức 베드로 Trời mong muốn ở đây ạ. 2장에 기록하신 Có 겁니다. ghi chép ở trong sách Phê-rơ nhất đoạn 2 ạ. 아이들이 젖을 잘 먹는 모습을 보면 엄마가 얼마나 기뻐요. Nhìn vào đứa trẻ khi mà ăn sữa ngon lành ạ, thì người mẹ cảm thấy vui mừng biết bao ạ. 하나님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 우리가 말씀을 잘 먹고 Khi mà chúng ta nghe lời của Đức Chúa Trời thật tốt ạ, 풍성한 말씀 가운데 살 때 và lắng nghe lời của Đức Chúa Trời một cách phong phú ạ, 하나님 기뻐하신다. thì Đức Chúa Trời vui mừng ạ. 이 새가 Con chim ạ, 먹이를 물어다 주는데 nó 어미새가 con chim mẹ thì nó bón mồi cho chim con ạ. 입을 크게 벌리는 새끼한테 먼저 넣어줘요. Nó sẽ cho cái đứa con nào mà há miệng to nhất mồi trước ạ. 이 입을 넓게 열라고 그러니까 Tôi đã nói hãy mở miệng thật to. 얼마나 예쁩니까, 그죠? Trông đẹp biết bao ạ, đúng không ạ? 잘 먹는 아이들이 Đứa trẻ mà ăn ngon à 튼튼한 거예요. thì sẽ khỏe mạnh à, ăn tốt thì khỏe mạnh à. 잘 먹는 아이들이 Đứa trẻ mà ăn nhiều à 잘 자랍니다. sẽ lớn 건강하게. nhanh, khỏe mạnh à. 부모님이 아이들한테 바라는 게 뭐가 있어요? Cái điều gì cha mẹ mong muốn ở con cái đây à? 야, 너 공부를 왜 이렇게 못했냐? Có phải là mong muốn con cái từ khi còn nhỏ này là sao con học hành không giỏi gì cả? 그런 거 바라는 게 아니고요. Không phải đấy là điều ba mẹ mong muốn à? 잘 먹는 거 바라잖아요. Là mong muốn con cái ăn ngon là sống con ăn khỏe à? 일단 건강해야 돼요, Con 애들이. cái phải khỏe mạnh à? 부모가 바라는 바입니다. Đó là cái tấm lòng mà ba mẹ mong muốn à? 하나님도 마찬가지예요. Đức Trời cũng vậy à? 우리가 잘 먹어야 됩니다. Chúng ta cần phải ăn thật khỏe à? 말씀을 많이 듣고 Cần phải nghe lời của Chúa nhiều à? 또 말씀 가운데 살아가야 돼요. 말씀 사모하고 살아가야 돼요. Cần phải sống và khao khát lời của Chúa à? 자, 이제 우리가 하나님께 속했고 Chúng ta thuộc vào trong Đức Chúa Trời à? 또 하나님의 자녀가 된 겁니다. Và trở thành con cái của Đức Chúa Trời à? 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는
권세를 주셨으니. Nhưng bất cứ ai tiếp nhận Ngài, tức là tin danh Ngài, thì Ngài ban cho họ quyền trở nên con của Đức Chúa Trời, 근데 이 하나님의 자녀가 됐는데요. trở thành con của Đức Chúa Trời à? 예, 바로 하나님의 자녀처럼 바뀌는 게 아니고요. Không phải là mình thay đổi đột ngột là trở thành giống như Đức Chúa Trời luôn à? 시간이 필요한 거예요. Mà cần có thời gian à? 점점 바뀌어갑니다. Dần dần thay đổi à? 그래서 여기 군대에 입대한 사람들이 있어요. Ở đây có những người mới nhập ngũ à? 예, 뭔가 이제 좀 어설프죠? Trông rất là chưa vào quy tắc đúng không ạ? 예, 좀 어설퍼요, 어설퍼. Vẫn còn rất là lộn xộn à? 막 손도 다르고, Tay chân khác nhau à? 그죠? 처음 군대 가면요, Lúc mà mới vào quân đội à? 바로 군인처럼 바뀌는 게 아니에요. Không phải là thay đổi một cái là giống như quân nhân luôn à? 거기서 훈련을 받고, Ở trong đó sẽ nhận huấn luyện, 정신도 바뀌고, huấn luyện 몸도 tinh thần, 바뀌고, cơ thể cũng được huấn luyện. 시간이 지나면 군인의 Sau một thời 모습으로 gian sẽ có ra dáng một quân nhân à? 이렇게 바뀌잖아요. Sẽ thay đổi như thế này à? 마찬가지입니다. Giống như vậy à? 우리가 이 하나님의 자녀가 됐지만 Chúng ta mặc dù đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời à? 예, 바로 하나님의 자녀처럼 바뀌는 게 Nhưng không 아니죠. phải ngay lập tức chúng ta sẽ thay đổi trở nên giống như con cái của Đức Chúa Trời luôn à? 구원받기 전에 습관이 여전히 남아 있고, Những cái thói quen trước đây của chúng ta này vẫn còn à? 또 말투라든지, Kể cả là cái cách nói chuyện 또 어떤 버리지 못한 hay là những cái tội 죄라든지 lỗi mà mình chưa bỏ được, 예? 그런 것들이 있어요. mình cũng có những cái đó à? 그런데 계속 형제자매들을 만나고 Nhưng mà trong cái việc mà 모임하면서 chúng ta liên tục gặp anh chị em và nhóm lại à? 점점 바뀝니다. Mà dần dần mình được thay đổi à? 이 헬라어에 보면은 Ở trong tiếng Hy Lạp à? 이 몸이라고 하는 단어가 두 가지가 있는데 Có hai cái từ chỉ về cơ thể à? 하나는 이제 우리의 이 보이는 육체를 말하는 몸을 말하는 Cái đầu 것이고, tiên là chỉ về cơ thể mà chúng ta đang nhìn thấy à? 하나는 우리 죄성을 갖고 있는 옛날 육체를 말하는 겁니다. Và cái thứ hai là chỉ về cái cơ thể trước đây là cái bản tính tội lỗi của chúng 그래서 ta. 죄성이 여전히 남아 있어요. Bản tính tội lỗi thì nó vẫn còn à? 베드로전서 3장을 한번 Chúng ta cùng 보시면 mở sách Phê-rơ nhất đoạn 3. 3장 Đoạn 3 21절입니다. câu 21 à? 물은 예수 그리스도의 부활하심으로 말미암아 이제 너희를 구원하는 편이 곧 세례라. 육체의 더러운 것을 제하여 버림이 아니오 오직 선한 양심이 하나님을 향하여 찾아가는 것이라. Báp têm ngày nay là biểu tượng của điều đó để cứu anh em. Báp têm không phải là sự cất bỏ ô uế khỏi thân thể, mà là lời nguyện ước với Đức Chúa Trời từ một lương tâm trong sáng qua sự sống lại của Đức Chúa Giêsu 예, Christ. 여기 이제 구원받는 내용을 말씀하시는 Ở trong 건데 này có nói đến cái nội dung nhận sự cứu rỗi à? 예, 육체의 더러운 것을 제하여 버림이 아니오 이렇게 돼 Ở đây có 있죠. nói là không phải là sự cất bỏ ô uế khỏi thân thể à? 예, 구원을 받아도요. Kể cả nhận được sự cứu rỗi rồi à? 죄성이 다 사라지는 게 아니에요. Không phải là bản tính tội lỗi của mình nó biến mất hết à? 여전히 내 안에 악한 것이 남아 Nhưng cái 있습니다. ác trong mình nó vẫn còn à? 그래서 구원받은 사람도 Bởi vậy nên những người mặc dù đã nhận được sự cứu rỗi à, 넘어질 수 있어요. cũng có thể vấp ngã à? 죄를 지을 수 있단 Cũng có 말이에요. thể phạm tội à? 오직 선한 양심이 하나님을 찾아가는 것이라. Nhưng mà từ một lương tâm trong sáng mà tìm đến với Đức Chúa Trời à? 예, 점점 바뀌는 Tức 거예요. là dần dần mình thay đổi à? 여기 성령을 조차 행하라 이랬습니다. Ở đây có nói là hãy bước đi theo Thánh Linh à? 그리하면 육체의 욕심을 이루지 아니하리라. Phải thế thì mình mới có thể và đừng thỏa mãn theo dục vọng của xác thịt à? 여기 검은 개와 흰 개가 Ở 있어요. đây có con chó đen và con chó trắng à? 예, 하나는 육체의 소욕이라고 해보죠. Một cái thì được nói là dục vọng của xác thịt đi à? 하나는 성령의 소욕이라고 Một 해보죠. cái gọi là ước muốn của Thánh Linh đi à? 누가 싸우면 누가 이길까요? Khi mà hai con này đánh nhau rồi con nào thắng à? 검은 개가 이길까요? Con chó đen thắng à? 잘 먹는 개가 이기는 거예요. Con nào ăn khỏe hơn thì thắng à? 우리가 성령의 소욕을 키울 수도 있고 Chúng ta cũng có thể nuôi dưỡng ước muốn của Thánh Linh à? 육체의 소욕을 키울 수도 있어요. Hay chúng ta cũng có thể nuôi dưỡng dục vọng của xác thịt à? 육신대로 살면 Nếu như chúng ta sống theo xác thịt à? 육신의 소욕을 Thì chúng 계속 ta 키우는 거예요. sẽ liên tục nuôi dưỡng cái dục vọng của xác thịt à? 그럼 성령의 소욕이 Nếu vậy thì 힘을 낼 수가 없어요. ước muốn của Thánh Linh không có thể ra sức được à? 그러니까 육신대로 살게 되죠. Nếu vậy thì chúng ta sẽ sống theo xác 우리 thịt đúng không ạ? 안에 이 두 가지가 싸우고 있다는 걸 알아야 돼요. Chúng ta phải biết là trong chúng ta đang có hai cái này tranh đấu với nhau 그래서 à? 우리가 하나님 말씀을 듣고 Bởi vậy nên khi mà chúng ta nghe lời Đức Chúa Trời à? 말씀대로 살아가려고 Và chúng ta 하고 cố gắng sống theo lời của Đức Chúa Trời. 또 모든 문제를 우리가 교제함으로 Và bởi việc chúng ta thông công mọi vấn đề à? 하나님의 뜻을 발견하고 하나님 지혜를 구하는 것 그게 성령의 소욕을 Mình có thể biết được vấn 키우는 đề 거잖아요. và giải quyết được vấn đề à? Thì đó là cái việc chúng ta nuôi dưỡng Thánh Linh à? 성령을 따라 사는 게 필요한 거예요. Chúng ta cần phải sống theo Thánh Linh à?
우리가 이루어지진 않습니다. 구원받은 사람이 죄를 범한다고 해서 지옥 가는 건 아닙니다. Những người đã nhận được sự cứu rỗi thì sẽ không phải đi xuống địa ngục nữa chỉ vì là phạm tội à. 그러면 구원받은 이후에 죄를 지으면 어떻게 될까요? Nhưng mà nếu như mà phạm tội sau khi mà đã nhận được sự cứu rỗi thì sẽ như thế nào ạ? 징계가 있습니다. Thì sẽ có sự sửa phạt à? 히브리서 한번 보시죠. chúng ta 이것만 cùng 보고 mở sách 마칠게요. Hebrew ạ. 히브리서 12장 Đoạn 12 ạ. 히브리서 12장 Hebrew đoạn 12 8절입니다. câu 8 ạ. 징계는 다 받는 것이거늘 너희에게 없으면 사생자요 참 아들이 아니니라. Nhưng nếu anh em không chịu sửa phạt như mọi người con đều phải chịu thì anh em là con ngoại tình chứ không phải con thật. 예. 뭐 사람 부모 아니 그 사람이 자기 자녀가 아닌데 징계하진 않거든요. Người ta thì không có phạt người mà không phải là con của mình à? 하나님도 마찬가지죠. Đức Chúa Trời cũng vậy à? 네. 하나님 자녀가 아니면 그냥 버려둡니다. Nếu như không phải là con của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời cứ mặc kệ à? 왜냐하면 죽음 건너편에 심판이 예정돼 있기 Tại vì 때문에 đằng nào sẽ có sự sửa phạt sau sự chết à? 지금은 심판의 때가 아닌 거예요. Nên lúc này không phải là lúc để sửa phạt à? 그런데 Để trừng phạt à? 하나님의 자녀들에게는 Nhưng đối với con cái của Đức Chúa Trời à? 그냥 버려두시지 않아요. Thì Ngài không có để mặc vậy à? 징계가 있어요. Mà sẽ có sự sửa phạt à? 6절 Câu 6 ạ. 주께서 그 사랑하시는 자를 징계하시고 그 받으시는 아들마다 채찍질 하심이니라. Vì Chúa sửa phạt người Ngài yêu thương, những ai được nhận làm con thì Ngài cho roi cho vọt. 이 징계는 아들이라는 표잖아요. Cái việc mà 자녀라는 được 표현. sửa phạt đó chính là dấu của con cái à? 사랑하는 그 아버지의 마음이잖아요. Đây chính là tấm lòng của người cha yêu thương con à? 그래서 우리에게는 Bởi vậy nên với chúng ta, 이제 죄를 지으면 뭐가 있냐면 징계가 있어요. nếu như phạm tội sẽ có gì ạ? Sẽ có sự sửa phạt à? 그게 하나님의 자녀라는 표예요. Đó chính là dấu của việc là con cái của Đức Chúa Trời à? 반드시 우리 삶에 하나님이 개입하십니다. Đời sống của chúng ta nhất định Đức Chúa Trời sẽ can thiệp à? 예, 그래서 그걸 기억하셔야 돼요. Chúng ta cần phải ghi nhớ điều này à? 또 시간이 많이 지나서 Hôm nay cũng qua nhiều thời gian rồi à? 다음 주에 또 tuần sau 이어서 Ngài sẽ chia sẻ 말씀드리겠습니다. nối tiếp à? 예, Chúng ta cùng cầu 기도하겠습니다. nguyện à? 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa. 성경을 통해서 Thông qua Kinh Thánh à? 또 하나님이 우리를 얼마나 사랑하시는지 우리에게 알게 하시고 Chúa đã cho chúng con biết là Đức Chúa Trời yêu thương chúng con như thế nào. 또 우리의 모든 죄를 사해놨다는 그 사실을 알게 하셔서 Và cho chúng con 감사드립니다. biết là Chúa đã xóa sạch mọi tội lỗi của chúng con. Chúng con cảm tạ Chúa. 주님, 저희를 주님께서 사랑하신 것처럼 저희가 주님을 사랑할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể yêu thương Chúa như Chúa đã yêu thương chúng con. 주님을 사랑하기 때문에 주님과 함께 거하고 Vì Chúa đã yêu thương chúng con nên chúng con mong muốn được ở cùng với Chúa. 또 주님을 사랑하기 때문에 주님의 말씀에 순종하는 자녀들이 될 수 있도록 Và vì 도와주시옵소서. Chúa đã yêu thương chúng con nên nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể trở thành những con cái vâng phục lời của Đức Chúa Trời. 늘 주님의 말씀에 우리가 주의를 기울이고 순종할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn chú tâm tai lắng nghe và có thể vâng phục lời của Đức Chúa Trời. 주님, 우리 가운데 부족한 게 있다면 그걸 알게 하시고 Nếu như trong chúng con có điều gì thiếu sót thì xin Chúa cho chúng con biết. 주님 늘 좋은 길로 저희를 인도해 주시옵소서. Và xin Chúa Ngài luôn dẫn dắt chúng con trên con đường tốt. 우리 주님의 자녀들이 우리가 하나 되고 또 주님을 더욱 사모하고 함께 일할 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con luôn hiệp nhất, làm một và sống với tư cách là con trai cái của Đức Chúa Trời một cách đúng đắn. 저희를 통해서 하나님의 귀한 복음을 전해 주시고 Chúng con mong muốn rằng thông qua chúng con mà tin lành quý báu của Chúa có thể được truyền giao. 또 우리 주변에 있는 많은 사람들 우리가 함께 데리고 천국 갈 수 있도록 도와주시기 Và xin Chúa 원합니다. Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể dẫn dắt nhiều người xung quanh của chúng con 또 có thể 지금 cùng được lên thiên đàng. 지금도 말씀을 듣는 분들이 있고 Và bây giờ cũng có những người đang nghe bài giảng 상담하고 있는 귀한 영혼들이 và 있습니다. cũng có những linh hồn đang nghe tư vấn. 예, 끝까지 하나님 말씀 잘 들을 수 있도록 지켜 Nên xin 주시옵소서. Chúa Ngài gìn giữ để mọi người có thể nghe thật tốt đến cùng. 예수님 이름으로 Và chúng con thành kính cầu nguyện 기도드렸습니다. nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ.